Mối tình mà sâu đậm nhất và kéo dài nhất của em là cũng 4 năm. Chia tay được cách đây khoảng tầm 1 năm 8 tháng. Trời ơi, chia tay mà em nhớ rõ ngày luôn vậy đó hả? Em ở Nhật cũng gần 6 năm. Em quen bạn ấy là người Trung Quốc. Nói chung đó là một cái tình yêu đối với em nó rất là đẹp. Bọn em chia tay nhau bởi vì khi mà em quen thì gia đình em không ủng hộ. Em nghĩ là chỉ cần mình từ từ thuyết phục bố mẹ mình thì từ từ bố mẹ sẽ đồng ý. Nhưng mà 1 năm, 2 năm, 3 năm thì bố em vẫn rất là cứng, quyết định là không bao giờ đồng ý. Mỗi lần em gọi điện thoại về nhà đó là bố em là hầu như là không nghe điện thoại của em luôn, nó từ mặt luôn á. Bây giờ thì bố em cứ gọi điện thoại là bảo mày lấy chồng đi, bây giờ lúc nào cũng lấy chồng. Em về nhà có một thời gian ngắn em đi vào này luôn, tại vì cứ mở mắt ra là cứ giục cái chồng ấy. Dạ em xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Cát Lan. Dạ. Em tên là Trần Tiến, em sinh năm 1994, em đến từ Hà Tĩnh ạ, và hiện tại đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Em làm về bên mảng TikTok Shop ạ. Yến sinh năm 94, xin mời nhà trai. Dạ, đầu tiên em kính chào quý khán giả trường quay, mến chào anh Quyền Linh, Chào em. chị Ngọc Lan, Dạ. cùng bạn nữ kế bên luôn. Em tên Thái Văn Lân, sinh năm 1980. Dạ, em làm quản lý vận hành lưới điện. Em làm ở công ty điện lực Thủ Đức. Bạn kia sinh năm 9 mấy lần, bên đây mình 80. 94 ạ. Bên kia sinh năm 80 đó, mình sinh năm 94, mình thấy làm sao? Cách nhau 14 năm. Không sao. Dạ, đối với em thì tuổi như vậy thì cũng không có vấn đề gì là quá là lớn á. Rồi, ngon lành. Rồi nhà gái giới thiệu một chút xíu về ưu điểm và khuyết điểm của mình đi. Mình nói cái điều tốt trước. Em nghĩ là ưu điểm của em là một người rất là hoạt bát, nhiệt tình và khá là nhanh nhẹn á. Em biết được khá là nhiều thứ, hầu như cái gì em cũng đã từng làm qua và biết khá là nhiều, nhưng mà trong cuộc sống thì em gặp đâu em vẫn là sống được. Em thì cũng đã từng tốt nghiệp đại học rồi và cũng có một thời gian đi học và làm việc ở nước ngoài. Em mới về Việt Nam một thời gian gần đây. Yến làm nước ngoài là làm ở đâu Yến? Dạ, em ở Nhật Bản ạ. Ở Nhật hả? Dạ. Bây giờ mình về là mình làm mảng TikTok Shop. TikTok Shop là cái bước đang làm cơ bản đầu tiên. Em đang tính sau này sẽ học thêm cái chuyên ngành ngày xưa của em và chuyển sang một cái mảng khác nữa. Bạn gái làm bán hàng trên TikTok Shop á, bạn rất là lanh luôn á. Còn Lân có vẻ hơi hiền đúng không? Dạ đúng rồi, em nói chung là nào giờ sống hiền từ ông bà độ cho mình. Hiền từ bà độ Nói hả? chung là độ là giống như về công việc á, mình làm cái gì nói chung là có ông bà độ Ông cho bà mình. độ, ông bà thương đúng không? Dạ. Lân thì ưu điểm khuyết điểm là Lân là gì? Em là ưu điểm nói chung là một người có bản lĩnh, tự lập, hiền. Hiền. Dạ. Khuyết điểm thì chắc uống rượu bia Nhiều không? không đâu anh, tiệc tùng đồ thôi, hay là bạn bè rủ nhậu thì nhậu, còn không thì ở nhà. Rồi Lân sống ở quận nào? Dạ em sống ở Thủ Đức. Rồi sống với ai đó Lân? Sống mình anh. Một mình luôn? Dạ, gì cũng một mình hết anh. Rồi gia đình em ở đâu? Mẹ và em gái ở bên Mỹ. Bao lâu mình qua bển thăm ông bà? Em thì chưa đi, mẹ em cứ đi về vậy đó. Đường tình duyên sao? Tình duyên của em hả? Ừ. 3 mối tình anh. 3 mối hả? Dạ. Mối tình thứ nhất mấy năm? Dạ, mối tình thứ nhất là hồi em học đại học cỡ 3 năm. Mối tình thứ hai? Thứ hai, thứ ba thì nó cũng giống nhau anh. Mấy năm? 4 năm mấy gì đó. 4 năm mấy cũng dài lắm á. Dạ, chứ anh nghĩ em còn trẻ hả? Em nói vậy thì các anh buồn hết sức luôn. Để em rút ra kinh nghiệm là mình thiếu sót cái gì trong điều đó. Chắc em thấy là do không hợp nhau á. Không hợp hả? Dạ. Bây giờ phải tìm người mới hợp mới được ha. Dạ chắc đúng vậy á anh. Ừ, chứ 3 mối tình dài thòn lòn luôn mà không hợp nhau chia tay hết trơn rồi. Để coi cô bên đây là bao nhiêu mối tình rồi ha. Rồi. Nhà gái nói về cái tình duyên của mình đi. Mối tình mà sâu đậm nhất và kéo dài nhất của em là cũng 4 năm. Chia tay được cách đây khoảng tầm 1 năm 8 tháng. Trời ơi, chia tay mà em nhớ rõ ngày luôn vậy đó hả? Em ở Nhật cũng đang gần 6 năm. Em quen bạn ấy là người Trung Quốc. Nói chung đó là một cái tình yêu đối với em nó rất là đẹp. Bọn em chia tay nhau bởi vì khi mà em quen thì gia đình em không ủng hộ. Em nghĩ là chỉ cần mình từ từ thuyết phục bố mẹ mình thì từ từ bố mẹ sẽ đồng ý. Nhưng mà 1 năm, 2 năm, 3 năm thì bố em vẫn rất là cứng, quyết định là không bao giờ đồng ý. Mỗi lần em gọi điện thoại về nhà đó là bố em là hầu như là không nghe điện thoại của em luôn, nó từ mặt luôn á. Vậy đó hả? Khó vậy hả? Vâng. Rồi thí dụ giờ em quen được bên đây, hai người yêu nhau dẫn về bố không chịu rồi sao trời? Bố em bảo là chỉ cần người Việt Nam là được, nói tiếng Việt. Vậy hả? Dạ. Thôi vậy khỏe rồi. Chị thấy là khi em nhắc lại em vẫn còn rất là xúc động luôn á. Giờ bố muốn lấy chồng chưa? Bây giờ thì bố em cứ gọi điện thoại là bảo mày lấy chồng đi. Bây giờ lúc nào cũng lấy chồng. Em về nhà có một thời gian ngắn em đi vào này luôn. Tại vì cứ mở mắt ra là cứ giục cái chồng ấy, lúc đi ngủ cứ giục cái chồng. Gái này tình cảm quá. Đúng rồi, một cô gái chung thủy đó, sâu sắc. Nhưng mà anh nghĩ rằng thôi cho nó qua đi em. Chúng ta phải mở cho một trang mới và làm theo bố đi, bố hối lắm rồi đúng không? Tiêu chuẩn của bố em chỉ cần là người Việt Nam thôi. Tiêu chuẩn của em thì sao? Chỉ cần người đó thương em ấy, bởi vì là em thì là người khá là hoạt bát và khá là nói nhiều á. Em cũng hay bị mủi lòng á. Hay cảm động, cảm xúc nhiều đúng không? Dạ.
Nên là em cũng muốn tìm một người có thể là hiểu mình. Yên có tâm, thể, anh bên đây là anh làm về điện nên có thể chỉnh điện được, điều chỉnh cảm xúc được luôn. Chỉnh mạch ở đây. Em cho một cái mẫu hình lý tưởng coi. Mẫu hình lý tưởng của em là chính là ông Cao Thắng á, ông Cao Thắng á. Ông Cao Thắng. mẫu đàn ông chuẩn á. Mời tham quan xem phải có người Việt Nam hay không. Dạ. Trời ơi, anh mà không nói anh người Việt Nam là em không tin luôn á. Em độc lạ mà chị, em độc lạ mà chị. Dạ. Cô gái bên kia là một người rất là dễ cảm xúc, vậy anh có cái nghĩ gì không? Cô ấy có vẻ cũng bản lĩnh. Nói chung là 6 năm học và làm việc ở Nhật thì cũng là một người có bản lĩnh đó. Đúng rồi. Bây giờ em không thích những gì ở người đàn ông nè? Em không thích nhất là người đàn ông cứ nói nhiều lèm bèm. Anh này ít nói lắm. Gì nữa? Em nghĩ cái điều cơ bản nhất đó là chỉ là nói nhiều thôi. Dễ mà. Vấn đề là có một cái nữa, tức là người đàn ông á thì khi nào mình nghĩ là mình sẽ làm được một cái gì đấy mình hăng nói, chứ đừng có cứ cái nào cũng hứa xong rồi cho qua. Em là ghét mấy người mà nói không làm á. em có yêu cầu tóc tai này kia gì không? Có tóc là được ạ. Có tóc là được. Anh này nhiều tóc nữa đó. Trai trai là muốn có một người bạn gái như thế nào là nói cho lần Ngọc Lan nghe. Đấy thì cũng phải có nhìn có thịt có thà, nhìn phúc hậu chút. Đây là hơi bị xinh luôn á. Chỉ có mình tôi mới gọi. Thì cũng phụ nữ đừng có nói nhiều càm ràm nữa, hiền chút. Mấy người mà cảm xúc nhiều hay hiền lắm. Em cũng đơn giản vậy thôi chứ không có đòi hỏi quá ế luôn rồi chết đó. Nhà trai đi với ai nè? Dạ đi với lại đứa em đồng nghiệp làm chung cơ quan với lại chị. Chị bà con hả? Chào đại diện nhà trai nào. Chị thấy nhà gái sao? Xin chào MC Quyền Linh và người đẹp Ngọc Lan. Dạ. Tôi là chị của Thái Văn Lân. Tôi rất là chân tình vì tôi là người miền Nam, cho nên rằng có làm sao thì tôi nói như vậy. Còn cái chuyện mà có duyên có nợ hay không là tùy của hai đứa. Tôi là một người chị rất là thương em trai của mình. Gia đình của chúng tôi là bên em Lân á, là một gia đình tử tế, có nề nếp, có giáo dục. Lân á thì là một cái mẫu người đàn ông hiền, tử tế. Phía bên nhà tôi á thì chị mong muốn một điều là cô dâu cũng không cần xinh đẹp lắm, nhưng mà về cái bản chất á, trong con người á thì phải thật thà, chân tình, và một điều quan trọng là biết chăm lo cho gia đình, trung thành, chung thủy, không phản bội. Hy vọng rằng là để có chỗ gặp nhau, chứ còn nếu không gặp nhau á, dù cho có bấm chuông 10 cái thì về nhà nó cũng không có được thuận lợi. Tôi cũng mong rằng em tôi có được một cái người biết chăm lo cho gia đình và không phản bội em tôi. Còn về phía em gái, tôi cũng thấy có sự khác biệt. Tức là người miền Nam thì em tôi nói chuyện rất là thẳng thắn, không thích điều gì thì nói là không thích. Do đó thì giữa hai miền nó có cái phong tục khác nhau. Dẫu sao thì tôi vẫn mong rằng là có những điều đó may mắn đến cho hai người. Cảm ơn chị. Thật ra thì văn hóa vùng miền ngày xưa thì nó hơi khác biệt chút, nhưng bây giờ thì nó mặt phẳng với nhau rồi. Chị đừng có lo. Quan trọng là hai bạn có yêu nhau hay không thôi. Em gái đi với ai? Dạ em đi với em làm cùng với công ty của em ạ. À, công ty với em. Em chào chị Ngọc Lan và chú Hiền Linh. Chào con. Chào em. Em là đồng nghiệp chung với chị Yến. Theo như là em ngồi đây em quan sát nãy giờ thì là chị Yến cũng rất là thích cái phong cách của anh, trừ cái có râu ra. Anh về Trừ nhà cái anh có râu thể ra. cạo râu ra được không? Đó đơn giản mà em. Còn lại thì em cảm thấy anh với chị rất là hợp nhau. Nhưng mà chị có thêm một cái khuyết điểm đó là hay nóng tính, dễ quạo. Không biết anh có thể bao dung cho chị được không? Nóng tính thì anh không sợ, anh chỉ sợ phụ nữ càm ràm nói nhiều thôi. Quan trọng là nóng cái nào Chỉnh mình mạch được không? chỉnh lại. Chỉnh. Anh chỉ sợ là nói nhiều càm ràm hoài á, nghe mệt thôi chứ. Chị Còn em cái- thì cũng không có tính càm ràm đâu. Em nghĩ là anh với chị hợp nhau, mong là anh với chị có thể tiến tới. Cảm ơn em gái. Thôi thì Cho đôi trẻ gặp đúng rồi. Mở rào. Thôi mời kỹ sư điện. Em chào anh. Đến chương trình anh tặng em bó hoa này cũng khác lạ với hoa thường, nó là hoa sáp và có mùi hương. Anh muốn tìm một người để mà giống như bền vững. Em chào anh. Rồi, Em cũng không có nhỏ với anh ạ.
Quà gì mở ra đi. Dạ, của em là một cái ly bằng sứ á. Em không biết anh có uống cà phê không, nhưng mà hy vọng là mỗi buổi sáng anh có thể dùng cái ly này để pha cà phê để uống cho một cái ngày làm việc nó có nhiều cái sự tỉnh táo hơn. Anh thì sáng nào hình như cũng uống cà phê sữa. Dạ. Cảm ơn em. Cảm xúc hai người gặp nhau thế nào? Em là người miền Trung á, chắc chắn là sẽ có những cái nó không thể nào mà nó giống như người miền Nam hoàn toàn được á. Anh có thấy cái vấn đề về cái địa lý như thế cản trở hay là như thế nào không ạ? Cái quan trọng là mình sống sao tốt á, chứ không có quan trọng vấn đề đó. Em nghĩ là trong cuộc sống thì dù mình có tốt thế nào thì cũng có những cái thời điểm mà mình rất là quạo á, khó tính hay là nóng tính như thế nào đó. Thì những lúc như thế thì anh sẽ làm gì ạ? Nhiều khi anh cũng nóng tính, anh cũng quạo vậy á, nóng vậy cái anh im lặng hay là anh bỏ đi. Ví dụ mình nói người ta không hiểu thôi, để từ từ thời gian người ta sẽ hiểu, chứ mình không cần phải gây gỗ nhau cái gì hết. Anh cảm thấy những cái đó không có hay ho, còn những gì mà không hay là anh không thích làm. Tại lúc nãy em nghe anh nói là anh không thích người con gái càm ràm á. Em thì em không có tính càm ràm. Em mà không thích là em sẽ nói là không thích, và không muốn sẽ là không muốn. Thẳng thì cũng phải thẳng tùy lúc, chuyện gì cũng thẳng quá cũng không được. Mình phải biết xử lý tình huống nữa, hay là như thế nào cho nó phù hợp nữa. Nghĩ em còn trẻ thì chắc có thể từ từ em sẽ trải nghiệm, mình biết được. Em cũng có một chút nóng tính, nhưng mà em nóng tính là em sẽ im cả ngày hoặc là 2 ngày nữa. Anh cũng vậy. Ví dụ mà bạn bè hai người này nó nói giống như là anh cũng chả gây lại, rồi từ từ họ sẽ biết là chuyện đó mình làm đúng, không phải cần phải tranh cãi với họ làm cái gì. Anh là hai người này hợp á, hai người nóng tính im lặng hết là được. Quan điểm hôn nhân gia đình của em thế nào? Em nghĩ quan điểm hôn nhân gia đình là không phải là sống cho bản thân, không phải sống cho hai người mà còn có con hay là có hai bên gia đình. Em thấy bây giờ nhiều người vẫn bảo là chỉ cần hai người sống với nhau vui vẻ là được á. Em thì chưa lấy chồng, nhưng mà suy nghĩ của em đã là hôn nhân ý, không phải là sống cho bản thân nữa mà còn phải xem những cái người thân của mình, xung quanh của mình có đối xử tốt với bố mẹ chồng của mình không, và chồng của mình có đối xử tốt lại bố mẹ đẻ của mình không nữa. cái điều đó là dĩ nhiên, tại vì anh không để cho mẹ anh thiếu cái gì, và anh nghĩ kể cả mẹ em vậy, mình phải lo cho ba mẹ, gì ba mẹ đã nuôi lớn mình và sinh ra mình không phải sống cho riêng mình được, cùng một gia đình với nhau rồi, chứ không thể nào mà gọi là so sánh hay gì á. Anh thì phải nói là tuổi anh lớn hơn, anh từng trải hơn, anh vững chãi hơn trong việc bảo vệ gia đình rồi. Vấn đề chỗ còn lại là chúng ta sẽ cùng nói chuyện với nhau nhiều hơn nữa khi mà chúng ta sẽ gặp mặt nha. Nhưng mà vào ngay vấn đề nè, khoảng bao lâu thì chúng ta có thể kết hôn được, bởi tuổi mình cũng không còn trẻ nữa đó. Như em gặp anh vậy đó, thì nếu mà mình tìm hiểu nhau được á, khoảng bao nhiêu lâu mà để mình gọi là kết hôn để về mái nhà chung? Bây giờ em cũng không còn trẻ nữa, thì em suy nghĩ của em là em lên đây á, là rất là nghiêm túc và em cũng muốn kết hôn, nên em mới lên đây. Thì quan điểm của em là từ 6 tháng đến 1 năm mà có thể là kết hôn được rồi ạ. Được, rất rõ ràng. Ai giữ tiền? Đó không quan trọng, không thành vấn đề gì anh. Vấn đề chứ. Em nói cho bạn gái biết đi, bây giờ mình về nhau thì tiền ai giữ? Tiền em đâu có thiếu đâu mà phải quan trọng chuyện đó. Em chỉ thiếu vợ thôi à. Nhưng mà anh lấy vợ về thì anh có sẵn sàng đưa tiền cho vợ cầm không á? Ai sao mình vậy? Mình có là cam tâm tình nguyện không, hay là do vì phong tục nên mình mới đưa? Phong tục sao thì mình cứ theo như vậy. Phong tục sao? Thì ta nói hay đưa vợ giữ tiền á. Thì nói thẳng với cô ấy đi. Nhưng mà đưa là đưa vui vẻ đúng không? Đã nói anh chỉ thiếu vợ thôi, đâu có thiếu tiền đâu. Nhưng mà khi anh lấy vợ về thì là tiền là vợ nắm hết rồi, lúc đó là mình sẽ không có tiền nữa. Được không? Lấy vợ xong là sống trong cảnh túng thiếu tiền bạc đó, được không? Vì vợ lo cho mình đâu cần phải lo gì nữa đâu. Quan trọng lắm. Kỹ sư điện nè, có thể hát một bài tặng bạn đối diện đi nào. Cái này em hát theo cảm xúc nha chị. Ngày nhộn nhịp về trên khu phố, có cô em tung tăng, đôi môi cười hoa thắm, và mặt trời của mình nhiệt đới trên vai em buồn chân, cho anh mơ mộng. Anh muốn được cùng em về vùng biên vắng, mình sẽ sống những ngày hè nhuộm nắng dưới bóng dừa là lời, sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương đã từ lâu ấm ấp trong lòng hoài. Ngược lại nào em gái. 你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去看一看，你去想一想，这浪摘表我自信。thôi thế ạ. Bây giờ chúng ta đã đến lúc đưa ra quyết định của chính mình các bạn nha. Để tay vào nút bấm đi lên.
bên tay trái. Công việc của hai anh chị bây giờ đó là nhắm mắt lại và đưa ra quyết định cho chính bản thân của mình. Sau 3 tiếng đếm của Ngọc Lan. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi. Nhà gái không bấm ạ. Em gái không bấm. Tại sao vậy em gái? Khi mà nghe anh chia sẻ á, thì em thấy anh nói cậu nó không được tập trung vào vấn đề lắm. Anh lên đây á, anh cũng chưa có quen với đám đông. Anh giải thích chưa có rõ thôi, nhưng thật ra đây là một con người rất là vững về mặt đường đời nè, có thể làm trụ cột gia đình được. Với lại Kiểu cái vậy. tính của Lân á là cứ từ từ như vậy. Dạ em chậm mà chắc anh. Mà chắc. Cảm ơn các bạn đã tham gia chương trình. Chào anh Quyền Linh, Chào bạn. chào chị Cát Tường, chào quý vị khán giả, chào bạn gái bên cạnh sắp ra. Sắp ra. Bạn tên là gì? Em là Châu Thanh Hiếu ạ. Châu Thanh Trì. Châu Thanh Hiếu. Làm nghề gì? Em giáo viên ạ. Giáo viên. Trước khi em làm giáo viên ở trường thì em là nghề thủy thủ tàu Kiến Dương. Thủy thủ. Dạ. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Xin mời bạn. Chào bạn. Rực rỡ quá, bạn giới thiệu về mình đi. Dạ, em tên Mai. Xin chào bạn nam bên kia, bạn Nguyễn Linh cùng các bạn. Em làm ở lĩnh vực ngân hàng ạ. Bây giờ mình giới thiệu về bản thân mình một chút xíu. Sở trường của em thì em nhiệt tình, hòa đồng, chân thành và dễ làm quen với mọi người. Dễ gần nhưng mà mình khó mở lòng với người khác. Bạn cần điều gì để bạn mở lòng? Cần người đó phải có sự chân thành và kiên trì. Chân thành, kiên trì. Dạ. Bên đây giáo viên chắc có à? Dạ, có cái sự chân thành và sự kiên trì. Còn yêu cầu gì nữa nói luôn đi bạn. Thì cao 1m6 đổ lên. Khỏe. Rồi, không hô và không bụng bia. Không hô và không bụng bia, cái này hơi căng à. Để đó, chút qua kiểm tra. Rồi về tính tình. Tính tình thì cầu thị, cầu tiến và điềm đạm, biết cách khơi gợi trong quá trình mình nói chuyện với người khác. Được không thầy giáo? Dạ, cũng tạm tạm được cái này. Tạm hả? Dạ. Thôi mình có yêu cầu gì bạn gái không? Dạ, về yêu cầu gì với bạn gái thì bạn nữ thì thông minh, nói vừa và đủ hiểu thôi, chứ nói mà nói nhiều quá thì em cũng sợ. Bạn nói ít thì phải nhờ người bạn nói nhiều chứ. Dạ, em nói vừa thôi anh. Quan điểm của em thì cuộc sống thì cần phải có sự hy sinh. Về ngoại hình thì sao bạn? Dạ, ngoại hình thì đừng lùn quá mà đừng mập quá, đừng mỡ quá. Nó nói mũm mĩm, phụ nữ mũm mĩm dễ thương. Dạ, có da có thịt thôi được anh ạ. Rồi, bạn có bao nhiêu mối tình rồi? Dạ chưa. 29 mà chưa? Dạ chưa. Trong trắng trinh nguyên luôn nha. Gia đình có hối thúc gì không? Thực ra thì cũng không. Thà chậm nhưng mà nó chọn đúng người còn hơn vội mà chọn sai. Mình có năng khiếu gì không? Ca thì cũng tạm được. Cái bài Em về tinh khôi của Bằng Kiều. Bờ vai ơi đừng quá nghiêng nghiêng, đánh rơi buổi chiều thơm ngát. Làn môi ơi đừng quá rung rung, lỡ tia nắng hồng tàn mất. Xin âu lo không về qua đây, xin thương yêu chân thành mê say. Xin cho ta một khắp reo cao vui cùng em. Em về tinh khôi. Bạn hát rất đúng là tinh khôi. Bạn là thầy giáo đúng không? Dạ. Rồi có hay bị sinh viên nữ tấn công mình không? Dạ, cái này thì hay bị nhiều ạ. Nhưng mà em không có quan lăng nhăng với đặc biệt là với sinh viên. Tại sao nhiều sinh viên dễ thương lắm mà. Dạ, dễ thương thì dễ thương nhưng mà cái tính của mình, quan điểm của mình sống nó khác đúng không? Khác, dạ. Mình đã trải qua mấy mối tình rồi? Có thể là không mà có thể là có. Bởi vì có những người mà em thích thì lại cuối cùng không được. Nhưng mà những người nào không thích thì họ lại thích mình. Nghĩa là chưa gặp đối tượng nào hết? Em chưa gặp đối tượng ưng ý. Giống như bên kia. Bạn dạy môn gì? Dạ, em bên chuyên ngành bên hàng hải luôn ạ. Máy móc động cơ cho ngành tàu biển. Tức là lắp ráp hay sửa chữa? Dạ, vận hành khai thác và bảo trì các trang thiết bị về tàu biển. Nhưng mà nhà cửa là có ổn định chưa? Nhà thì cũng định mua, đang định mua. Định mua ha? Dạ, mua liền được. Đang tìm. Đang tìm đúng không? Tức là có chút rồi chuẩn bị mua hả? Thì cái đây làm lâu năm rồi mà. Thêm người kia hùng nữa đủ luôn đúng không? Dạ không, nhắc một mình cũng đủ. Vậy tốt rồi. Tốt. Mình có đi, hôm nay mình có ai đi theo ủng hộ mình không? Dạ có 2 người bạn thân ở phía dưới. Rồi, chào hai bạn. Hai bạn thấy bạn nam bên kia có phù hợp với bên này không? Dạ, chiều cao thì em thấy đạt yêu cầu.
Rồi. Cao hơn 1m6. Còn về tính tình thấy cũng có điềm đạm thì thôi mình cũng được đó Mai. Bạn cái bên thấy được không? Em thấy ngoại hình thì cũng hợp với Mai, nhưng mà tính tình thì Mai nó sôi nổi hơn. Bạn này thì trầm quá. Vậy được chứ đúng không? Trầm và chững chạc lắm mà thầy giáo à. Cảm ơn em. Trước khi tôi qua xem mặt con kia, bạn không thích điều gì ở bạn gái? Nói luôn cho bạn nghe kia nghe luôn. Dạ không thích bạn gái tóc tai thì xanh đỏ tím vàng. Nhưng mà xanh đỏ tím vàng nhiều khi ta làm thời trang cho nó đẹp làm sao? Em cũng không thích lắm cái việc cái màu mè quá, nó lai lạc quá, nó vừa thôi. Ví dụ màu tím rịm trên đầu hết được không? Nó màu tối tối thì được, cái gì đừng có màu nổi quá. Lên qua mình hỏi bạn bên đây rồi nha. Chào bạn. Bên kia không thích màu rực rỡ, màu đỏ hay màu cam vậy? Dạ màu cam đỏ. Cam đỏ. Cam đỏ luôn. Nãy giờ nghe cảm giác bạn bên kia làm sao? Cũng điềm đạm, thầy giáo thì phải điềm đạm ra. Đúng rồi. Dạ. Có rủ bạn về Cà Mau không? Dạ có dịp sẽ mời anh và chị Cát Tường về cùng. Dạ. Được rồi. Cái hình mẫu bạn trai lý tưởng của mình là như thế nào? Có đặt ra tiêu chuẩn giống ai hay gì không? Thực ra thì em cũng không có thần tượng ai. Cao và không hô và không bụng bia là được. Rồi. Cao, không hô, không bụng bia. Em chào chị, Tường đẹp gái. Cao mét nhiêu? Dạ hơn mấy rồi. Không hô, không bụng bia. Có vẻ hơi ốm nhỉ? Dạ em giảm được mấy ký rồi chị. Giảm chi vậy? Dạ giảm cho đi đứng nó gọn gàng, nó nhanh nhặn, thấy to quá nó chậm chạp. Đàn ông thanh niên phải mập mạp bự bự một chút. Bạn có hình mẫu lý tưởng bạn gái mình là người như thế nào không? Dạ em thì không có hình mẫu lý tưởng nào cả, nhưng mà mỗi người mỗi quan điểm riêng, mỗi cái đặc trưng riêng, mỗi cái hay riêng. Bên đây được hết, chỉ có cái cam đỏ thôi. Ổn không? Dạ cũng được. Nó phải quá ông ơi. Khỏe re. Thôi kéo màn lên, gặp nhau luôn. Quan trọng là mình tiến tới được hôn nhân. Dạ. Chúng ta có khả năng mua nhà, kinh tế ổn định. Dạ. Nha. Dạ. Chào bạn. Màu rực rỡ không? Bạn đầu tiên cảm nhận về mình như thế nào? Anh điềm đạm và cũng thân thiện. Nhưng mà trước khi là chắc có món quà nhỏ tặng anh mặc dịp làm quen. Xin gửi anh một món quà. Mình cảm ơn bạn. Dạ. Bạn cho mình hỏi là quan điểm sống của bạn về gia đình bố mẹ như thế nào? Theo Mai nghĩ là cần có sự tức là chúng ta phải bớt cái tôi đi một chút và sống dung hòa, thì đặt lợi ích của tập gia đình lên trên hết và có sự san sẻ. Tại vì nếu mà bản thân mình sống đôi khi mình cũng không phù hợp hết với mọi người, mình phải bớt cái tôi đi một chút thì để gian hòa lợi ích thì cuộc sống gia đình nó mới ổn thỏa được. Quan điểm của mình thì đối với bố mẹ thì mình rất là thích bố mẹ ở với mình. Có thể bố mẹ vợ hoặc bố mẹ của ruột của mình ở mình và ở cùng chung thì mình rất là vui. Mình rất là thích gia đình có bố mẹ, có người lớn, có trẻ nhỏ, nó vui hơn. Mai nghĩ là mình đi làm rồi, ở nhà thì có ba mẹ phụ rất là tốt. Và cuộc sống thì ví dụ như khi về thì đoàn tụ mà ăn cơm chung thì cũng rất là vui. Thì thôi để Mai cũng hỏi lại anh Hiếu một chút. Tức là mình đã từng làm thủy thủ đi biển, thì những cái trải nghiệm nào theo anh thích? Những cái ký ức nào của với anh là khi anh đi biển anh thích nhất? Có những ký ức đi biển ví dụ như đối mặt với sóng gió ở trên biển khơi thì rất là sợ nhưng mà rất là thích. Mai thì Mai không có biết bơi, mặc dù là sống ở vùng biển nhưng mà Mai cũng rất thích đi biển và cũng rất là thích ngắm biển hoặc là đi du lịch. Và cũng đặc biệt là nếu mà có dịp thì mình có một chiếc du thuyền, mình sẽ đi đồng quanh đâu đó cũng rất là vui. Tặng quà gì vậy bạn? Bạn Nam mời có quà đó coi. Quà. Wow, đó là bên ngành nghề của mình luôn à. Dạ. Ủa sao biết mà hay vậy? Ủa mà tại sao bạn lại tặng chiếc thuyền đi biển cho người tham gia chương trình Mong Muốn Hẹn Hò hôm nay? Em chúc là anh những cái khát vọng cũng như là những cái hoài bão của anh luôn được thành công. Cũng giống như những chiếc thuyền nó luôn cùng với những cánh buồm luôn vươn xa và chinh phục biển cả. Bạn cảm nhận như thế nào về món quà của bạn gái? Em không ngờ có sự trùng hợp đến như vậy ạ. Hình như có một chút gì đó nhân duyên ở đây rồi đúng không? Mình hy vọng thời gian sắp tới chúng ta sẽ có nhiều thời gian để tìm hiểu nhau hơn nữa. Về ngoại hình bạn thì hơn mình mong muốn. Tức là xấu hơn mong muốn hay đẹp hơn mong muốn? Đẹp hơn mong muốn. Đẹp hơn mong muốn. Có ai xấu mà mong muốn đâu trời. Thì nó hơn mình mong muốn nhưng mà rất tưởng tượng chắc xấu lắm. Đúng rồi, bạn gái hỏi đúng đó chứ. Nhiều khi tưởng tượng biết bạn nó xấu cái nào ta. Gặp mở ra trời ơi, xấu hơn mong muốn. Cảm nhận của bạn nữ về bạn nam? Thấy ổn chị. Ổn là ổn sao? Cụ thể. Ngoại hình ổn và tính cách cũng điềm đạm. Như vậy là được.
Bạn nữ có nhìn kỹ có má đúng đồng tiền rất là đẹp ạ, dễ thương ạ. Cảm ơn anh. Giống chị Cát Tường. Ủa mấy chị Cát Tường đẹp lắm hả? Dạ chị Cát Tường rất là dễ thương ạ. Mình hy vọng thời gian còn dài và chúng ta hãy tạo điều kiện cho bạn, và cũng chính là tạo điều kiện cho mình để mà tiếp tục tìm hiểu tiếp theo. Cảm ơn anh. Rồi, hết giờ. Chúng ta có 3 tiếng đếm để quyết định bấm nút hay không bấm nút. Mời bạn để tay vào nút bấm. Thuyền ai đậu bến sông trăng đó, có chở ta về kịp tối nay. 3 Gì vậy? 2 1. Hết thời gian. Mời bạn. Thuyền đi. Ủa là sao? Sao mà ta mới đếm có 3 cái là Đâu mới bấm có 2 à. nôn quá hả bạn? Không phải, tại em tưởng 3 là hết. Anh cũng chơi ngược nữa, người ta 1, 2, 3, anh chơi cái 3. Đó em không biết. Mình nắm tay nhau cảm nhận cái đi. Hôn nhau được không? Dạ để khi khác vậy. Hai người đồng thanh trả lời luôn vậy. Cảm nhận như thế nào? Dạ bạn nữ rất là mát, tay mát đấy. Làm như máy lạnh vậy mát. Đó giờ tôi nghe một là nóng, hai là lạnh. Cái tay mát. như máy lạnh vậy đó. Này cái này. Xấu của em là thứ nhất là em biết hút thuốc, em biết uống rượu uống bia. Xấu của em nữa là em nói chuyện em có suy nghĩ, em nói chuyện hơi không có duyên một xíu. Em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh và chào tất cả mọi người. Chào bạn. Em tên là Dương Thị Yến, hiện tại em đang làm việc và sinh sống tại Bình Dương. Hiện tại năm nay em 25 tuổi. Yến đang làm công việc gì? Hiện tại giờ thì em đang làm bên nhân sự công ty gỗ. Rồi, chào bạn Nam. Dạ. Em tên Nguyễn Duy Lành, em năm nay 27 tuổi, em đang làm nhân viên thống kê tại Bình Dương. Bạn đã trải qua mấy mối tình rồi? Dạ em trải qua 2 mối tình rồi. Mấy? Hai mối tình rồi. Hai mối tình, một mối tình chính thức, mối tình không chính thức. Chính thức là lấy nhau rồi đó hả? Dạ không, chính thức tức là đã yêu nhau rồi á. Yêu nhau mấy năm? Yêu nhau được 1 năm mấy á, năm rưỡi. Sao không lấy? Do ở dưới quê. Xa quá. Dưới quê về lấy chứ lại dưới quê, bỏ tại dưới quê. Quê ở đâu em? Em ở Đắk Lắk. Rồi bây giờ tình hình á, hai người cùng ở Bình Dương đúng không? Là sẽ không có cái vụ mà xa mặt cách lòng nha. Dạ. Giới thiệu về tình sử của mình đi. Em đã trải qua 2 mối tình. Một mối tình hồi cấp 3 và mối tình hồi đại học. Điểm mạnh, điểm yếu của em? Dạ, ưu điểm của em là rất hay cười, vui vẻ, hòa đồng, rất là biết quan tâm người khác. Điểm yếu của em á, có lẽ là em nói hơi nhanh, nói nhiều nữa. Đâu có nhanh, em nói quá nhanh. Dạ đúng rồi anh. Nói nghe không kịp luôn rồi đó. Chậm. Tình yêu phải nói chậm chút xíu nha. Dạ. Vậy em muốn kiếm người phù hợp với mình như thế nào? Tại vì em thích quen gần chứ không thích quen xa. Nên là em muốn quen một bạn nào đó gần rồi có thể là quan tâm em, lo lắng cho em được. Tại vì tính em lâu lâu cũng rất là dễ tủi thân. Em ở một mình em dễ khóc, em dễ tủi thân lắm. Em ở đâu? Em ở Đắk Lắk ạ. Vậy rồi hợp lý rồi. Hợp lý luôn. Đắk Lắk quê rồi. Đắk Lắk mà xuống Bình Dương làm việc luôn. Dạ. Nghe nói bên đây cười rất tươi nha. Cảm giác cái người bên kia làm sao? Dạ có cá tính. Bây giờ em tưởng tượng cô ấy như thế nào? Bình thường. Mới nói là cá tính, giờ nó bình thường. Em muốn tìm một người yêu thế nào? Em muốn tìm một người dễ thương, hiền lành, có cá tính một xíu. Chiều cao khiêm tốn 1m56 thôi. Ủa cao quá không được hả? Bởi vì cao quá em mới tới. Em biết. Em cao bao nhiêu? Em cao 1m7. 1m7 sao kiếm có 1m56 vậy? Bởi vì nếu mà 1m58, 60 cao quá em tán không có đổ. Vậy à? Em có sở trường gì không? Em biết đá banh, em biết đánh bia. Em biết em làm việc chăm chỉ trong công việc. Rồi những cái gì mà nó thuộc về tật xấu của em? Xấu của em là thứ nhất là em biết hút thuốc, em biết uống rượu, uống bia. Xấu của em nữa là em nói chuyện em có suy nghĩ. Em nói chuyện hơi không có duyên một xíu. Mấy người không có duyên thích nói nhiều lắm. Rồi em cảm giác sao kìa đó, những tật xấu của bạn trai. Bạn có hút thuốc uống rượu hả bạn? Hút thuốc Dạ bạn, có. em không thích uống thuốc. Em nghĩ là uống rượu thì chỉ muốn tầm độ vừa phải thôi. Cưới với cổ rồi sao bỏ thuốc, nếu mà có yêu nhau bỏ thuốc được không? Em hút hết nửa gói trong kia nữa rồi em bỏ luôn. Còn nửa gói nữa hả? Gán hút hết hả? Thôi tôi bỏ luôn đi chứ hút chi hết nữa. Em thích một người bạn trai như thế nào? Em thích một người đó mà trầm tính một chút xíu. Tại vì tính em nói rất là nhiều, mà không lẽ giờ gặp thêm một người bạn trai của em nói nhiều nữa, không lẽ giờ hai đứa cãi lộn luôn. Ủa thì em nói người ta nghe, mà phải cho người ta nói mình nghe chứ. Nói vừa phải thôi chị, chứ nói mà nói cãi lên nữa sao được vậy? Sao em không nói ít lại đi?
Em nói em kiềm chế cũng được. Vậy đó, em kiềm chế không được sao em bắt người ta kiềm chế? Thôi đó là yêu cầu của em mà. Rồi sao nữa? Em khá là bướng, lì lợm nữa, nên là em không muốn bạn đó là nóng tính quá, tại vì nhiều khi em nóng lên, nhiều khi em lì lên rồi là em bất chấp, tức nghĩa là em thích làm gì em làm thôi. Bạn trai của em thì phải biết quan tâm gia đình, tại vì em là thuộc tiếp gia đình chị, sống rất là tình cảm, nên là em muốn một người đó cũng giống em vậy á, bản lĩnh một chút, cứ nghe có thể lo cho em được. Em lo được cho bạn gái không? Dạ được. Em tự thấy em là người nói ít hay nói nhiều? Em tùy lúc buồn thì nói ít, mà nếu vui vui thì nói Vậy thôi em buồn nhiều nhiều đi nha. Thôi, em có biết hát hò gì không? Hát thì vui vui thì nghêu ngao thôi chứ em không có biết. Rồi giờ nghêu ngao thử coi nó như thế nào. Nghêu ngao mà vui nha. Không, em hát nhạc buồn không à, chứ không có hát nhạc Rồi trẻ. nó buồn rồi. Không, nhiều khi em hát buồn mà người ta vui. Bắt đầu. Em ơi, lòng anh thì rất chân tình. Buồn. Em hát dưới cười. Ủa gì kệ nó cười, kệ người ta, cứ hát. Rồi, bắt đầu. Em xin hát một đoạn của bài hồi nãy. Trời. Em ơi, lòng anh thì rất chân tình, nhớ đừng giận hờn em nhé. Em ơi, đừng bao giờ nói chia lìa, sẽ làm tội nghiệp anh lắm. Đã không yêu chứ phù tình nhau. Trời ơi, hát câu nữa tôi khóc luôn á. Buồn. Mặt mày có duyên ghê, dễ thương. Tự nhận mình nói chuyện có duyên chứ nãy giờ nhìn rất là có duyên. Em hát là cười là có duyên rồi đó. Nói nghe nè, đeo cái vòng này chi vậy? Ba em lên chùa lấy về cho em á. Sao chật xinh chật nít vậy, cho tôi đi. Cái vòng này bảo thì đeo vô để cuối năm lấy vợ cho ba. À. Ủa lấy vợ cho ba, lấy vợ cho em. À quay, ý là mày lấy vợ rồi. Mày nào? Ý là ba em nói em á, đeo vòng này cuối năm này lấy vợ cho thằng lành. Chừng nào đám cưới được? Tùy bạn nữ, nhưng mà nếu mà cuối năm thì quá đẹp luôn. Chuẩn bị gì chưa mà đòi cuối năm nhanh mới vậy? Em biết ba má em chuẩn bị thôi. Chuẩn bị gì? Cũng có gì đâu, thì cũng chuẩn bị sơ sơ thôi, cứ người ta cưới thế nào mình cưới như vậy á. Phải không? Dạ. Vậy là cưới xong ở Bình Dương hay là về Đắk Lắk? Ở Bình Dương chứ. Nhưng mà ở Bình Dương là hai đứa ở đâu? Ở nhà trọ. Ở nhà trọ hoài mà sanh con sanh đồ cũng cực khổ mà. Thì trước tiên tạm thời ở trước đã, rồi mình mua đất mua nhà sao? Bao lâu thì mới mua được? Anh sao? Sao không nói chuyện tự tin vậy? Đám cưới thì nào cuối năm rồi, cái năm sau có tiền chưa? Ba má hỗ trợ cho anh ít. Ba má em nói mà. Sao cái gì cũng ba má hết trơn vậy? Mốt ai đưa vợ đi đẻ? Em chứ, em là chồng mà. Phải không? Tưởng đâu nói ba má em nữa. Thì má em đi theo. Đúng không? Đúng chứ, tại tôi nói gì đâu, đúng chứ sống đúng. Em không thích cái gì nhất ở người con gái? Em dễ chịu lắm, cho nên là bạn gái ai cũng có tính xấu tính tốt hết, nên mà em cũng thích cả hai luôn. Bây giờ cái hình mẫu lý tưởng của em như thế nào? À, hình mẫu của em hả? Vậy cái đó thì được. Câu này được. Hình mẫu của em thì giống như cô Phi Nhung á. Phi Nhung hả? Cô hát hay, nhạc trữ tình. Không phải vợ hát hay hả? Khi mà người ta hát hay á, người ta tô lên cái vẻ đẹp người ta ở ngoài, mặc dù người ta bên ngoài người ta chưa đẹp lắm đúng không? Người ta khi hát hay á, cái là nó vẻ đẹp nó đưa ra ngoài, cái là em thấy thích. Vậy đó. Nhìn tôi vậy là vẻ đẹp này đưa ra ngoài hay đưa vô trong? Bên ngoài. Cảm ơn nha. Dạ. Rung quá, em làm rung quá. Bây giờ ngồi rung quá rồi rung rồi. Dễ thương lắm em. Hôm nay bạn có đi với ai không? Em đi một nhiều lắm. Bạn bè em, đồng nghiệp của em. Rồi đâu những người bạn nào của bên đây nãy giờ cười quá trời mà. Rồi chào bạn. Bạn tên gì? Dạ em tên là Long, em là em trai ruột của anh trai em. Trước tiên là Long nhìn thấy chị gái ngồi bên đây như thế nào? Dạ chị ấy rất là dễ thương và xinh xắn. Em có một vài cái đánh giá về anh trai của em như thế này. Anh trai của em là một người rất là thật thà, hiền lành. Chẳng qua có điều là cái ý của anh nói không suy nghĩ, có nghĩa là anh nghĩ gì anh nói đó. Thì đôi lúc sẽ khiến cho người ta họ không có được thoải mái nếu như mà có những cái lời lẽ khiến cho người ta khó chịu. Anh là một người sống rất có trách nhiệm và biết quan tâm lo lắng cho gia đình. Bây giờ em đánh giá là hai anh chị này mà hợp với nhau hay không? Có thể Dạ. tiến tới xa hơn được không? Duyên là do trời định, còn phận là do người tạo. Thì hợp hay không là do anh chị ngày hôm nay quyết định. Có nút thì cứ bấm. Có nút thì cứ bấm. Bậy sao được em?
Rồi Yến mình có đi với ai ủng hộ mình không? Em đi với bạn cùng phòng và bạn học cùng lớp của em từ hồi năm nhất tới giờ luôn chị. Rồi. Em tên là Thanh ạ. Dạ em ở cùng phòng với Yến được 6 năm rồi chị. Thấy anh này sao? Dạ em thấy anh này thiệt thà đó. Có gì nói đó. Nhưng mà hơi nói nhiều rồi có hợp với bạn em không? Thì trong lúc hai người nói chuyện với nhau phải có người nói ít hơn chứ hai người mà nói nhiều quá rồi cãi vã sao? Thế này dễ thương ha. Dạ. Rồi cảm ơn người nhà. Để anh xem coi đàn gái thế nào xong thông báo cho nha. Ha. Dạ em chào anh. Trời em dễ thương quá. Anh mình nhút nhát lắm. Đàn ông cũng hơi nhút nhát, em có lo gì không? Dạ không, em mạnh mẽ rồi. Được rồi ha. Dạ. Coi như em là trụ cột gia đình ha. Thôi trụ cột về vấn đề gọi là quyết định thôi chứ tiền bạc thì cầm trụ cột chị. Ui. Em thích lãng mạn không? Cũng một phần, một ít thôi. Trời mưa rồi hai người nắm tay trong mưa rồi tặng hoa hồng quỳ gối rồi cầu hôn không? Không anh, em dễ bị cảm cúm lắm. Tại vì em mà đi mưa lại cảm cúm mà nên là thôi. Thôi cái đó bỏ khó quá, bỏ qua dạ, ha. bỏ qua. Kéo màn lên. Chuẩn bị tinh thần nha. Cô kia đẹp lắm á. Bắt đầu gặp. Ok anh. Gì vậy? Đó. Gì? Dạ cảm ơn. Ở đây nữa. Nhìn nó lên chứ nhìn hoài vậy. Nói gì đi, tặng nói gì chứ không lẽ đưa không vậy? Không biết nói câu gì hết nữa. Ngay đầu gặp mặt tại sao cái món quà này anh chuẩn bị từ bao lâu? Anh tặng cho em đêm qua ngủ được hay không? Nói đi 2, 3. Món quà này mới mua nãy. Hèn chi nó ế lắm, phải không? Thôi ngồi giùm tôi cái đi, đứng nói hồi lòi ra tùm lum hết trơn. Dạ anh ở huyện nào anh? Cà Đông Năng. Cà Đông Năng cái nào anh? Ở gần cầu Phú Sơn đó. Trời, coi chừng bà con. Cái cách nhà em có 10 mấy cây à? 10 cây. Em ở Tó. Ai Tó hả? Dạ. Hỏi tên ba má con coi cô có biết không? Không, ý là cái bạn gái hồi trước của em á là cũng ở Ai Tó luôn á. Vậy vô duyên gì trời. Dạ. Có nhắc chuyện đó. Không lại ông. Ông có 2 phút nói chuyện thôi. Dạ. Tập trung vô chuyên môn đi ha. Em ở Ai Tó, em ở chỗ nào vậy? Em ở Tân Trung B. Tân Trung B hả? Dạ. Có cần đi của anh không? Bỏ qua đi, bỏ qua đi. Được, bắt đầu bình tĩnh rồi đó. Cảm nhận về nhau thế nào? Em thấy cảm giác cô sao? Bạn ấy nhìn bạn ấy lanh ghê á, với lại lanh và dễ thương nữa. Nói một câu thật tình cảm với cô ấy đi, thuyết phục cô ấy bấm nút đi. Em dễ thương lắm. Tiếp đúng rồi. Là cái gì? Nói dạ thưa em, anh rất là thích em, nói đi. Thưa em, anh rất là thích em. Rồi em nói đi, cảm nhận thế nào em nói đi. Theo cảm nhận của em á là em lanh bao nhiêu thì anh rụt rè anh hiền bấy nhiêu. Ôi vậy dễ thương chứ. Đúng ý em rồi đó. Đúng ý em rồi đó. Thôi em vậy, thấy vậy quỳ xuống cầu hôn một cái rồi. Thôi khỏi anh ơi. Bỏ qua anh ạ. Khó Bây giờ quá. nói gì đi. Anh yêu em, anh hứa anh sẽ bỏ thuốc lá, anh sẽ đi theo suốt cuộc đời với em, anh sẽ làm ô xin cho em, anh sẽ lo cho em đủ thứ hết trơn á. Rồi bắt đầu. Anh mến em, anh thích em. Còn yêu thì chưa được rồi. Nói được không? Nói được yêu không? Được. Nói đi. Thôi anh thích em được rồi, anh thích em được rồi. Rồi sao nữa? Chẳng lẽ là em phải hát anh sẽ vì em làm thơ tình ứa hả? Ơi được rồi. Chúng ta có 3 tiếng đếm. 3 2 1. Hết thời gian. Cô bấm rồi đó, cô bấm rồi. Còn không? Nắm tay cô cái đi. Hôn cái đi. Hôn cái đi. Không, hôn má kìa. Dạ được rồi anh. Về em dạy cho mấy khóa em nha. Gửi tặng các bạn. Và trân trọng cuốn sách này. Dạ. Rồi, hãy đi trở về chỗ đi. Ngồi nói cái cảm xúc cái nào. Vậy là em gái chắc là rất thích sách đúng không con? Dạ. Nhìn bản sách là biết những người mê sách rồi. Sao Đạt con thấy sao? Ngay từ khi gặp em thì anh đã thấy nụ cười em rất là dễ thương, rất là xinh xắn. Về
Nãy cô hỏi con đó đúng không? Trong cái suy nghĩ của con là bao nhiêu %? À là cũng phải 99% rồi cô ạ. Đúng Dạ. rồi. Đúng là một tướng phu thê. Về quan điểm tình yêu của anh là biết trung thủy và không lừa dối, cùng nhau lắng nghe, cùng nhau chia sẻ, và đặc biệt quan trọng nhất là cùng nhau mà chịu được những cái khuyết điểm của nhau ấy, thì tình yêu nó sẽ trọn vẹn và hạnh phúc. Thì theo em thì như thế nào? Dạ thì em cũng hy vọng là công việc của em nó khá vất vả thì anh có thể chia sẻ được. Dạ, gặp anh ngày hôm nay thì em thấy rất là vui, do là kiểu em cũng hay bị xúc động. Là cũng bị dời á, nên là em thấy là cảm ơn anh vì đã tới ngày hôm nay. Hương thấy Đạt thế nào mà cảm động thế? Dạ con dễ bị xúc động. Về bị xúc động hả? Cái quan điểm về hôn nhân gia đình của Hương như thế nào, nói cho Đạt nghe đi. Thực ra thì hồi nãy khi mà Đạt nói cái quan điểm hôn nhân của Đạt thì con có đồng ý về cái quan điểm đó không con? Dạ con đồng ý á, tại vì con nghĩ là tình yêu thì trong giai đoạn nào thì nó cũng cần cái sự tin tưởng và thủy chung. Hồi nãy chú Linh nói là chú Linh nói Đạt là có tới 100% cái điều con mong muốn á. Thì con thấy làm sao này, con nói cho chú Linh nghe cho chú vui coi. Dạ thì chắc là tìm hiểu sâu thì chắc là nếu mà có cơ hội thì con mới có thể nói được kỹ hơn. Còn một cô gái rất là dễ xúc động ha. Nói chứ cái công việc của Hương đó là đúng là một cô gái mạnh mẽ đó chứ. Bởi vì thực chất mà nói á, những ai làm cái công việc đó là phải thần kinh thép dữ lắm luôn á. Đúng không con? Dạ, con chào chú Quyền Linh ạ, chào cô Hồng Vân. Chào con. Chào bạn gái bên kia và chào toàn thể quý vị khán giả đang có mặt trong phim trường ngày hôm nay. Con tên là Phạm Tiến Đạt, năm nay con 27 tuổi. Con đang sinh sống ở huyện Bình Chánh và làm việc ở quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh ạ. Đạt làm gì? Dạ, công việc của con là kỹ sư điện ạ. Kỹ sư điện hả? Dạ. Kỹ sư điện. Còn con, mình giới thiệu nào. Dạ con chào cô Hồng Vân, chú Quyền Linh và toàn bộ khán giả trong chương trình ngày hôm nay ạ. Dạ con xin tự giới thiệu, con là Dương Thị Thu Hương, 27 tuổi. Nghề nghiệp của con là điều dưỡng. Hiện con đang làm việc ở bệnh viện 175 ạ. À vậy Dạ. hả? Điều dưỡng hả con? Dạ. Làm ở đâu? Ở bệnh viện 175 á. Linh. Là ở Gò Vấp á. Bé làm bên điều dưỡng. Hai đứa cùng tuổi luôn, 27 luôn. Rồi nhà gái cho nhà trai biết điểm mạnh điểm yếu của mình đi. Dạ thưa chú Quyền Linh và bạn trai thì con có điểm mạnh là con có thể trò chuyện và lắng nghe, chia sẻ được với nhiều người, sống giản dị và tình cảm ạ. Con có điểm yếu gì không? Dạ con hơi bị nhút nhát và kiểu sống hơi cạn nể và Thật sự mà nói dạ. thì người điều dưỡng được rất là trân trọng. Nói về nói những người điều dưỡng đó không có bà con thân thích gì với những bệnh nhân, nhưng họ chăm sóc người bệnh nhân như là người thân như thế. Chính vì thế nên mà chú Quyền Linh á rất là yêu quý và trân trọng những cái người làm điều dưỡng đó nha. Dạ. Những điều dưỡng rất là nhiệt tình. Đôi khi cũng có vài người á là bởi vì bị áp lực nhiều quá, đôi khi bị bệnh nhân chửi la sùm này, đôi khi người ta cũng bị stress. Có những lúc người ta cũng có một vài lời qua tiếng lại, nhưng đó chỉ là bộc phát thôi. Chính ra những người điều dưỡng rất là dễ thương nha. Mình cưng những người điều dưỡng lắm đó nha. Mà thực ra cái người điều dưỡng bên tôi đây là cực kỳ cưng luôn nè. Xinh xắn vậy đó hả? Nghe điều dưỡng là cưng mà thợ điện cũng cưng nữa. Dạ con cảm ơn cô chú ạ. Rồi bây giờ nè con nói cho cô nghe đi, cái chuyện tình của con như thế nào? Con có mấy mối tình rồi? Dạ kể ra hơi ngại, nhưng mà nếu mà nói mối tình thì con chưa trải qua mối tình nào. Dạ. Chưa có hả? Dạ là con có thích hoặc là cũng có một số người thích nhưng mà con không thích. Dạ. Tức là con chắc cái công việc của con nó cũng chiếm nhiều thời gian quá, đúng không? Không có thời gian để mà hẹn hò luôn. Dạ, thực sự là môi trường bệnh viện nó cũng khá là áp lực ạ. Dạ. Cô điều dưỡng chưa có người yêu, bây giờ nhà trai sao là thợ điện. Dạ. Điểm mạnh điểm yếu mình cái gì? Dạ vâng, điểm mạnh của con là con không hút thuốc ạ. Con không gia trưởng và có tinh thần quyết tâm quyết đoán trong công việc cũng như là cuộc sống. Con có một lối sống tình cảm, đặc biệt là tình cảm với gia đình ạ. Ngoài ra con còn thích chơi cầu lông và đi du lịch. Dạ. Còn điểm yếu của con thì con nấu ăn không được ngon, nhưng mà con biết rửa chén và lau nhà. Trời ơi giỏi vậy quá, trời ơi. Dạ. Con hát thì cũng không được hay, đâm ra con cũng không hay hát ạ. Kệ hát đại đi con. Chào con. Dạ con chào cô ạ. Ngoài ra con còn hay ngủ trễ nữa. Cái là điểm yếu của con đúng không? Dạ. Điểm yếu là hay ngủ trễ nè. Dạ. Rồi nấu ăn không có ngon. Dạ. Nhưng mà bên đây con nấu ăn được không con?
Dạ con nấu ăn không ngon nhưng mà kiểu con có thể nấu những món cơ bản được. Dạ. Thì cơ bản thôi, còn mình Dạ. đi tiệc thì mình đặt về không có vấn đề gì. Nói nghe nè, nhìn á thì cái này là ấy nha, nhìn hai đứa có cái nét phu thê khủng khiếp luôn. Cảm Đó, ơn cô cô nói ạ. nghiêm túc luôn á, ông qua ông Dạ. coi thử đi. Phu thê hả? Phu thê lắm luôn. Để qua coi. Có những người tướng phu xe là mệt lắm nha. Phu thê thì được. Đây. Đâu chưa có người yêu hả? Dạ con chào chú người yêu. Cho con gái điều Dạ. dưỡng Sáng dễ thương không? những người điều dưỡng á. Nhìn bé này tưởng tượng Mình chim nhìn bồ lúc câu cảm má tình ơi. liền à, Ừ. phải không? Đúng không? Ông Đúng nhìn rồi. ông tưởng tượng giống chim bồ câu không? Kế bên có đại bàng đó con. Diều hâu đứng kế bên luôn á. Quá trời. Sao lúc nào cũng kê tủ đứng tôi được hết là sao vậy? Cưng lắm. Tôi không cà khịa Hồng Vân không có vui. Phải cà khịa người này mới vui. Tại lâu lâu cuộc sống lái chết rồi. quá mà. Mai Mối lái chung kiểu cà gì khịa mà nhau lạ chứ. lùng vậy? Mối lái không cà khịa nhau là nó mất vui đi. Càng cà khịa càng thân quen đó nha. Trời thấy đất ghét ơi. không? Có cái báo nào nói tôi với ông lên làm xui luôn rồi kìa. Ừ, Báo vậy danh. Biết đâu được. Ha. Ừ. Ê tôi hồi hộp quá Linh. Mọi người biết sao không? Tại vì nhà Quyền Linh nhiều đất á, Vân thích lắm. Nói mai mốt đi Mỹ về coi tặng quà nào lớn lớn á. Tặng quà gì lớn lớn. Tặng gì? Tặng xe hơi hay gì đó. Là con Vân hả? Tặng cái đất Long Hải cũng được á. Tặng cho bé lọ lem hả? Tặng cái Lọ lem hay là vẽ? Bây giờ xác định đi. Đứa nào cũng được chứ. Đứa nào cũng được phải không? Tùy hai tụi nó thôi. Ok. Chứ được cái tặng cái đất Long Hải đó, cái gia trang. Ông cái đó mắc cười quá. Bà cũng nhiều giàu lắm. Thôi mình ta đang làm mai chuyện đi, nói chuyện dẫu không à. Thấy hai đứa nó rung, thực sự đứa nào cũng rung và rất là, tức là mắt á, hay tức là mít ướt lắm, coi như là đụng tới cái gì cái là bắt đầu mắt coi như là hơi có những cái tia lệ đó, bởi vì cô chú phải làm gì đánh lạc hướng cảm xúc của tụi con, hiểu chưa? Thời điểm nhưng mà nó thư sinh lắm nha. Đây bé này đây đó, chút Quá xíu là mắt ngấn á. lệ đây nè, tôi biết hết á. Lấy vợ mà điều dưỡng thì cũng rất là gọi là phải hy sinh đó con. Nhưng mà hỏi em mấy mối tình rồi? Đôi khi á là mình đến mình nói chuyện gì riêng bên đàn dâu đàn gái cái đó thấy vợ điều dưỡng đó là phải hy sinh cá nhân của mình, bởi vì á đôi khi vợ mình phải chăm sóc người khác á, chăm sóc suốt ngày suốt đêm luôn á, ít có chăm sóc mình đó, con thấy như sao? Dạ, cái đấy thì con cũng thấy không sao ạ. Vậy thì điều dưỡng là mình chăm sóc cho người bệnh, đấy là một nghề tốt ạ. Đúng rồi, một nghĩa cử cao đẹp đó con. Còn con có mấy mối tình rồi? Con đã từng trải qua một mối tình ạ. Từng trải qua một mối tình à? Lâu không con? Mối tình nó lâu không? Khoảng 6 tháng cô ạ. 6 tháng? Dạ. Mới đây hay lâu rồi? Cách đây khoảng hơn 1 năm rồi cô ạ. Hơn 1 năm. Lý do gì chia tay con? Lý do là bạn đó không cùng với quan điểm tôn giáo với con. Dạ. Con là theo đạo Công giáo ạ. Vậy hả? Con sao? Dạ, theo con thì con không có quan trọng về đạo hoặc tôn giáo nào, mà quan trọng là hai người hợp nhau thì sẽ từ từ chia sẻ những cái vấn đề sau. Nhưng mà con có đạo không? Dạ con không có đạo. Vậy thì cũng sao không quan trọng. Học đạo lý đúng sao? Đúng rồi. Thấy không sao. Đạo nào cũng hướng về điều thiện đúng mà. Đúng rồi. Rồi mối tình đó giờ chia tay rồi, giờ nói 6 tháng nói chung có ít quá mà. Coi như nó cũng chưa có yêu thì nhiều. hỏi đi, hỏi coi là sâu đậm đến đâu rồi. 6 tháng chắc chưa sâu đậm. 6 tháng thì chưa sâu đậm với chú cô ạ. Đúng rồi. Như vậy có nghĩa là coi như là ngang tài ngang sức á, ngang ngửa đó ha. Kẻ 8 lạng người nửa cân trong vấn đề giữ gìn gọi là trinh tiết đó. Dạ. Con muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Dạ, con muốn một bạn nữ là cùng nhau lắng nghe, cùng nhau chia sẻ. Vâng, thì cũng có một lối sống tình cảm giống như con vậy ạ. Người bên kia là tình cảm đó. Dạ vâng, làm nghề điều dưỡng thì con chắc cô có thể khẳng định với con cái mẫu người mà con nghĩ trong đầu á, thì bên đây phải là 99,9%. Dạ. Cô đảm bảo chút xíu mở rào ra, nếu mà đúng như vậy á, thì là con nói liền cho cô nghe coi có phải như vậy hay không nha. Nhớ nha. Này gái. Rồi con. Con muốn tìm một nửa yêu thương như thế nào? Dạ, con muốn tìm một người thương là có cái tình cảm, có trách nhiệm, hiếu nghĩa, chung thủy và biết chia sẻ, biết quan tâm. Luôn. Dạ. Ông bao nhiêu phần trăm? Ông bao nhiêu phần trăm? Cả 100% luôn đó. Ông là trai rất hiền nha. Nói gì nói rất hiền, đây nhìn đó, gương mặt rất hiền, rất là dễ thương, có phúc hậu ha. Nói chung á. Mà có thấy phu thê không? Được á. Đúng không? Hai khuôn mặt phu thê nè. Lấy nhau là sống coi như là răng lông đầu trọc lóc luôn đó. Đúng. Thấy hai đứa nó hợp lắm luôn á. Chứ không phải hai đứa mình hay cà khịa đâu. Tại tôi ông là cũng như ông Mai bà Mối thôi. Tôi với ông không phải là phu thê. Được rồi. Bây giờ hỏi gia đình hỏi đi. Gia đình đi. Con đi với ai vậy con? Dạ con đi với bác ruột của con. Dạ, mời bác ạ.
Bác thấy sao nè bác? Dạ, bác thấy là bác gái thấy là hai cháu nó có cái nét phù thề không? Cái cảm xúc của Vân á có giống chị không? Xin chào MC Hồng Vân, xin chào MC Quyền Linh, chào cháu trai. Chào cô. Cháu tên là Đạt phải không? Dạ. Bác không nhớ họ. Xin chào tất cả quý vị khán giả có mặt ở trường quay hôm nay. Tôi cũng xin được giới thiệu. Tôi tên là Đinh Thị Kim Tuyến, là bác ruột của cháu Dương Thị Thu Hương. Thế thì cũng lý do là cháu báo đột xuất quá là vì do có sự thay đổi của chương trình, nên là gia đình thì cũng không có xin nghỉ được để hôm nay đến đây với cháu, thì chỉ có mình tôi là đại diện cho gia đình. Thế thì tôi cũng xin có một cái vài cái ý kiến về gia cảnh của cháu Dương Thị Thu Hương. Thế thì cháu Hương thì là quê ở Hà Tây cũ, mà hôm nay là thành phố Hà Nội. Mà gia đình thì cháu được sinh ra và lớn lên ở Bảo Lộc, Lâm Đồng. Nhưng mà bây giờ thì cùng gia đình sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Nhà cháu thì ở quận 12 và cháu làm việc ở bệnh viện 175. Mà đó là về gia cảnh. Còn về bản thân cháu thì cháu là một người sống rất là tình cảm, có trách nhiệm và thuộc típ người phụ nữ truyền thống. Mà thế còn về phía cháu trai bên này thì bác thấy là cũng có cái nét là hiền hòa, sống là cũng có tình cảm. Thì bác cũng mong muốn là hai cháu cho nhau cái cơ hội để tìm hiểu. Nếu tiến tới được cái kết quả cuối cùng là xây dựng được với nhau thì là điều tốt nhất. Đó là điều bác mong muốn. Rồi, cảm ơn chị. Rồi, con đi với ai? Dạ, hôm nay đến với chương trình con đi với lại dì của con ạ, và hai người em nữa. Rồi. Dì trẻ quá dì ơi. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân, chào bạn gái cuộc chơi, chào bên nhà gái ạ, cùng tất cả các vị khán giả. Em xin nhận xét về một chút về bạn gái. Dì thấy là bạn ấy được đấy con ạ. Rất là hiền, với lại những cái mà con đưa ra là dì thấy bạn rất được, hiền, nhìn dễ thương. Còn nói về một chút về Đạt á, Đạt là một người sống rất tình cảm, rất có trách nhiệm với gia đình, kính trên nhường dưới, và cũng rất là ngoan, không hút thuốc, không uống rượu, và cũng không có nghĩa là gọi là chỉ thích đam mê chơi thể thao á, là chơi cầu lông thôi. Chứ còn ngoài ra là cũng là người gọi là cầu tiến trong công việc. Công việc thì rất là gọi là cũng rất là quyết đoán, nhưng mà đặc biệt là rất là ngoan. Nên cái điểm này là dì nghĩ là ok đấy con. Thì dì cũng hy vọng là cả hai để cho nhau cơ hội để có thể tìm hiểu và là tiến xa hơn. Dạ, em xin cảm hết. ơn dì. Cảm ơn dì. Dì cũng hiền với sao luôn ha. Thôi mở rào thôi. Ông phải nói nó mới mở. Mở rào. Đó, hai trẻ gặp mặt nha. Đạt với Hương ha. Hương Thu Hương. Thu Hương. Thu Hương. Thu Hương. Rồi tới luôn Đạt. Chào em. Dạ, Đến với chào chương trình anh. anh có quà tặng em. Dạ rồi, em cảm ơn ạ. Dạ. Rồi đây con tặng quà của mình đi con. Dạ. Ủa sao con lại tặng con heo vậy Đạt? Dạ, con thấy con heo này dễ thương. Vậy hả? Dạ. Rồi mai mốt là về làm vợ con là sẽ sung sướng như là bà heo này đúng không? Ăn no lại nằm thôi đúng không? Dạ, con cũng mong muốn là như vậy ạ. Nhiều con heo nó ủi cả đời không được. Đây đưa cô cầm. Dạ, con Heo đôi khi cũng khổ lắm á. Dạ. Đến chương trình thì em cũng có món quà tặng anh mà. Dạ, anh có thể mở nó. Dạ. Dạ. Nó là một quyển sách. Dạ. Đây là cuốn sách mà em rất là thích. Có tựa đề là Chiến binh cầu vòng, kể về 10 bạn trẻ ở một ngôi trường nhỏ bé ở trên đất nước Indonesia đã cùng đấu tranh bảo vệ ngôi trường của mình và đấu tranh cho cái quyền học tập. Thì đây đối với em là một cuốn sách truyền cảm hứng và có nhiều nghị lực, thì hy vọng là anh sẽ thích nó. Ok Dạ. em cảm ơn. Anh sẽ đọc và trân trọng cuốn sách này. Dạ. Rồi, hãy đi trở về chỗ đi. Ngồi nói cái cảm xúc coi nào. Vậy là em gái chắc là rất thích sách đúng không con? Dạ. Ngay Nhìn từ bản sách là biết những người mê sách rồi. Sao Đạt con thấy sao? Ngay từ khi gặp em thì anh đã thấy nụ cười em rất là dễ thương, rất là xinh xắn.
Về nãy cô hỏi con nói đúng không? Trong cái suy nghĩ của con là bao nhiêu %? là cũng phải 99% rồi cô ạ. Đúng rồi. Đúng là một tướng phu thê. Về quan điểm tình yêu của anh là biết chung thủy và không lừa dối, cùng nhau lắng nghe, cùng nhau chia sẻ, và đặc biệt quan trọng nhất là cùng nhau mà chịu được những cái khuyết điểm của nhau ấy, thì tình yêu nó sẽ trọn vẹn và hạnh phúc. Thì theo em thì như thế nào? Dạ thì em cũng hy vọng là công việc của em nó khá vất vả thì anh có thể chia sẻ được. Dạ, gặp anh ngày hôm nay thì em thấy rất là vui, do là kiểu em cũng hay bị xúc động. Dạ, là cũng bị dời á, nên là em thấy là cảm ơn anh vì đã tới ngày hôm nay. Hương thấy Đạt thế nào mà cảm động thế? Dạ con dễ bị xúc động. Về bị xúc động hả? Cái quan điểm về hôn nhân gia đình của Hương như thế nào, nói cho Đạt nghe đi. Thực ra thì hồi nãy khi mà Đạt nói cái quan điểm hôn nhân của Đạt thì con có đồng ý về cái quan điểm đó không con? Dạ con đồng ý ạ. Tại vì con nghĩ là tình yêu thì trong giai đoạn nào thì nó cũng cần cái sự tin tưởng và thủy chung. Hồi nãy chú Linh nói là chú Linh nói Đạt là có tới 100% cái điều con mong muốn. Thì con thấy làm sao này, con nói cho chú Linh nghe cho chú vui coi. Dạ thì chắc là tìm hiểu sâu thì chắc là nếu mà có cơ hội thì con mới có thể nói được kỹ hơn. Còn một cô gái rất là dễ xúc động ha. Nói chứ cái công việc của Hương đó là đúng là một cô gái mạnh mẽ đó chứ. Bởi vì thực chất mà nói á, những ai làm cái công việc đó là phải thần kinh thép dữ lắm luôn á, đúng không con? Dạ. Bởi vì suốt ngày mình tiếp xúc với lại những bệnh nhân người ta mệt á, người ta không có kiềm chế được cái cảm xúc của người ta, cho nên người ta dễ cáu bẳn lắm. Có bao giờ là con đem những cái cáu gắt, những cái áp lực của nơi con làm việc về nhà không? Dạ, thực ra thì con cũng có chia sẻ với gia đình với lại đồng nghiệp á. Dạ. Như công việc của em thì là có hay làm đêm không? Dạ có. Bây giờ nè, là thường xuyên làm đêm. Này, Đạt ơi. Dạ. Con lại cầm cái giấy chậm nước mắt cho Hương đi. Thử thế nào. Chậm hết nước mắt nha, rồi nói chuyện tiếp nha. Nếu mà bị lem chỗ nào đó con bôi chỗ đó, con chùi chỗ đó. Con làm nước mắt không chùi, đừng có chùi chỗ khác, bay phân son của người ta. Nhẹ nhàng thôi, nhìn thẳng đôi mắt đó thấy sao Đạt? Dạ, rất là ấm áp ạ. Ấm áp. Thấy thương ha, có một sức hút ạ. Thương ha, dạ, thương, nhìn vô là thấy thương liền, khuôn mặt này rất là phúc hậu luôn. Bây giờ Đạt nói đi, hỏi xem mình hẹn hò thế nào đó Đạt. Em làm đêm là, tức là 1 tháng là mình làm đêm như thế nào? Dạ, là có thường là sẽ có lịch trực thì tuần trực 1 đến 2 buổi. Trực đêm thì hiện tại là khoa em là em sẽ trực 24 giờ, là ngày hôm sau em được nghỉ. Tức là một ngày là làm đêm 1 đến 2 buổi thôi đúng không? 1 tuần là dạ, làm đêm. Dạ đúng rồi. Dạ. Hương làm ở khoa nào vậy? Dạ con làm khoa nội thần kinh ạ. Nội thần kinh hả? Trời ơi tội nghiệp. Vì thần kinh đúng là thần kinh thép luôn á. Khoa đó là cũng nhức đầu lắm á. Nhức đầu chứ. Mỗi lần mà chú làm những chương trình vào những cái khoa nội thần kinh, ngoại thần kinh đó, thực sự là ra xong mình muốn đi tu luôn vậy đó. Thôi cũng sao đâu Hương ơi. Tại vì thực ra con cũng áp lực bằng cô đâu. Cô làm chương trình này á, trời ơi, cô áp lực với chú Quyền Linh khủng khiếp luôn. Mỗi ngày cô phải suy nghĩ coi ông chuẩn bị ông tung cái chưởng gì ra để mình đỡ nè, đủ thứ chuyện hết trơn á. Nói chung cũng làm việc với những người mà bị thần kinh nó mệt lắm. Không sao đâu, mỗi người mỗi nghề con à. Tôi sân khấu và không nói vậy thôi chứ bên kia xuống dưới chửi lên tơi tả luôn. Vậy chứ xuống hồi mà hết chương trình vô phòng là chửi cho nó nghe không hết luôn. Thôi giờ lại trở lại hai đứa đi, hết xúc động chưa con? Dạ. Hết xúc động chưa? Dạ được rồi. Rồi bây giờ cười lên nào. Bây giờ hai đứa hẹn hò sao đi, thử xem. Mình tổ chức hẹn hò lần đầu tiên ở đâu nè Đạt, đề ra thử xem. Công việc của anh là kỹ sư điện thì anh làm trong văn phòng thôi. Anh chỉ làm giờ hành chính, làm đến 4:30 chiều là anh nghỉ rồi. Thì thường trước anh chưa có người yêu thì anh mỗi lần làm xong thì anh hay đi chơi cầu lông, là chơi đến khoảng 6:30 7 giờ là anh về nhà. Thì hồi nãy anh cũng có chia sẻ là điểm yếu của anh là hay ngủ trễ. Tại vì cái công việc của anh là mình cần cái sự mà tập trung cao độ nhất đi. Thì cái thời gian mà tối trễ 11, 12 giờ, cái lúc đấy nó yên tĩnh thì nó phù hợp hơn với cái sự tập trung vào công việc của anh. Còn về cái công việc của em thì 1 tuần 2 đến 3 buổi làm đêm, thì còn những cái ngày kia thì cũng làm giờ hành chính thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Thì mình cái này thì mình có thể hẹn hò được.
Được nghỉ bù mà con, cái hôm nào làm đêm là hôm sau được vậy nghỉ. là hôm sau được nghỉ. Dạ. Còn chủ nhật là cũng làm luôn đúng không? Dạ đúng rồi, bên em là không có lễ Tết là mình cứ trực. Dạ. Đặt hỏi nhà em có điện chỗ nào hư không? Về phần điện đóm thì là đối với anh thì là chuyện nhỏ rồi, cái gì anh cũng thể làm được trong ngành điện. Mấy người làm điện cũng hay bị điện như con thì con chỉ làm điện, cái công việc của con là lập trình và thiết kế bản vẽ điện thôi. Con cũng không trực tiếp vào sửa điện hay là ấy. Vậy là con đi đường dây điện này kia trong các công trình đấy đúng không con? Vẽ băng vẽ đó đúng không? Dạ, công trình với lại nhà máy xí nghiệp ạ. Được. Dạ. Bạn này là kỹ sư. Chứ không phải sửa điện. Bạn sửa điện là thợ điện thì mới sửa đúng không? Dạ, Còn con là kỹ sư. Dạ. Thì quan điểm của anh là người phụ nữ giữ tiền. Anh mong muốn là mai mốt vợ mình là giữ tiền, không phải anh không giữ được tiền mà là anh muốn vợ mình giữ tiền để người phụ nữ có một cái kế hoạch chi tiêu hợp lý hơn ấy. Thì em nghĩ sao về vấn đề này? Dạ, thực sự là em chưa nghĩ xa đến cái việc là giữ tiền, nhưng mà nếu mà ví dụ là em được chọn thì em sẽ nghĩ là hai người sẽ cùng quản lý và sẽ có cách để hai người quản lý. Tại do là em cũng không có biết nhiều về kinh tế tiền bạc, nhưng mà em nghĩ là do là mình cũng có công việc nên là những cái gì mà của mình thì mình có thể tự lo, và gia đình thì mình có thể chia sẻ với nhau. Dạ. Rồi có một vấn đề nữa là anh là một người theo đạo Thiên Chúa ấy. Thì khi mà kết hôn ấy thì không phải anh chỉ mong muốn là em về chung với đạo anh thôi, còn cái vấn đề này thì cũng dễ thôi. Thì theo em thì em có về chung với đạo anh được không? Dạ thì nếu mà theo đạo của anh và thực sự hai người tiến tới với nhau thì em sẽ theo. Dạ. Cảm ơn em. Dạ. Xin con để cái muốn trai gái gì bàn nhau luôn đi. 27 rồi cưng. 27, con gái cỡ 28 tuổi sanh là đã là coi như là hơi muộn rồi đó. Đúng rồi, tới 30 mấy tuổi mới tới vợ rồi, con giờ còn nhỏ quá. Cha già con mọn nó con. Cô là cô 28 tuổi là cô sanh chị đầu á. Là chị năm nay là chị đã lấy chồng rồi. Vậy là bạn ở đây 27 tuổi thì nếu mà có lập gia đình luôn cùng chung với con thì là năm sau cũng là 28 tuổi, bằng tuổi với cô đấy ạ. Đó là sanh đứa con mà sanh thường cái tuổi đó con nó thông minh mà nó dễ nuôi lắm, khỏe. Thôi thì quá tuyệt vời rồi. Thôi bàn với đi con đó, em có đồng ý vậy không? Hỏi đi. Theo anh thì vấn đề con cái thì anh thích một nam một nữ. Dạ thì con cái thì với em là cũng là duyên trời cho, và ai cũng hy vọng là con mình nó khỏe mạnh, thì em cũng vậy, và em không quan trọng nam nữ, miễn là con nó khỏe mạnh là được. Dạ. Hồi xưa chú giống như Đạt, chú cũng muốn một trai một gái đó con. Dạ. Khó lắm con ơi. Mà con hỏi ví dụ như bây giờ cô hỏi, ví dụ như giờ Đạt là đủ khả năng để mà nuôi vợ ở nhà để vợ chăm con không? Dạ vâng, cái vấn đề này thì nói chung là con cũng có một cái khoản vốn rồi. Con cũng đủ tự tin vào khả năng của mình để nuôi được. Tự tin là lấy vợ đó là vợ sanh rồi để vợ ở nhà chăm con khoảng năm rồi đi làm lại đúng không? Ví dụ vậy. Và bây giờ Đạt tiến tới hai tay nắm với tay Hương ha. Rồi nói những cảm xúc của mình, mong muốn điều gì, và hát một đoạn bài hát nào đó tặng cho Hương đi. Hương đang rất là xúc động đó Đạt. Nắm hai tay luôn. Nhìn thẳng vào mắt Hương đi nào. Đến với chương trình này thì anh cũng chuẩn bị một câu thơ nào đó để tặng cho em. Chút nắng gắt đâu làm nên mùa hạ, một thoáng nhìn chưa hẳn đã là yêu. Sao tim anh cứ ngập ngừng rất lạ, em là ai hỡi bóng dáng yêu kiều. Em đến với chương trình này thì anh là một người đàn ông chân thành. Anh sẽ cố gắng hết sức để cho em có được một cuộc sống hạnh phúc và vui vẻ. Đến với chương trình này anh cũng mong rằng hai chúng ta cho nhau một cơ hội tìm hiểu nhau, và mong rằng hai bên gia đình cũng ủng hộ cái tình yêu của chúng ta, và mong rằng tình yêu của chúng ta sẽ có một cái kết đẹp em nhé. Dạ rồi, em cảm ơn ạ. Con nói gì đi? Nói gì đi? Thực sự là để tiến tới hôn nhân thì là nó là một cái hành trình dài của hai người, và em cũng hy vọng là dù là mình có tiến tới hay không, hay gì là mình không tới được thì mình cũng trân trọng ngày hôm nay và cái hành trình sau đó. Em nghĩ là cái hành trình thì nó cũng rất là quan trọng. Rồi, cảm ơn em. Rồi em cũng xin hát tặng anh và chương trình bài hát là yêu anh dài lâu.
Dạ. Anh như cơn gió thu bay bay nhẹ nhẹ, đưa em đi tìm vần thơ. Qua công viên lá rơi trên con đường về, bỗng nhiên nghe lòng đang ước mơ. Mơ ôm anh trong tay đến mưa thì thào, cho bão tố về làm chim bao. Mơ yêu anh thiết tha như yêu lần đầu, em muốn yêu anh dài lâu. Em muốn yêu anh dài lâu. Em muốn yêu anh đậm sâu. Em đã thương anh từ lâu. Em muốn yêu anh dài lâu. Rồi, cảm ơn em. Rồi vậy là coi như bấm nút luôn được rồi đó. Đó, yêu dài lâu quá. Về đi con. Rồi, bây giờ hai trẻ để tay vào nút bấm đi. Chúng ta có 30 giây nhắm mắt lại, suy nghĩ, kiểm tra lại con tim của mình, xem đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Nếu thật sự trái tim mình rung động, mình đừng ngại ngùng bấm nút. Còn nếu mình thấy đây không phải là một nửa mảnh ghép của mình, không hợp với mình, trái tim mình không rung động, không cần bấm, để nút bấm đó cho nhiều người khác nữa. Chúng ta đang đối diện với gia đình, bạn bè và người thân, hàng triệu khán giả. Đừng dối lòng mình nha. Khi bấm, chỉ bấm khi thật sự trái tim rung động. Chuẩn bị 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng hai trẻ. Như vậy họ đã kiểm tra lại con tim của mình rồi. Thật sự họ đã có một chút rung động và họ đã bấm nút. Chúc mừng hai đứa nha. Rất hợp lý luôn đó. Hai này sinh con để con đẹp lắm nè. Linh, Đẹp hôm bữa lắm Vân quay cái vợ chồng son á, là có một cặp á, họ không có bấm nút nhau. Tức là tham gia chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò ha. Rồi á, bạn nữ tham gia một số, bạn nam tham gia một số, không bấm nút. Không bấm nút, cái tự nhiên vô yêu chéo một cái là hai thành vợ chồng luôn. Thế là tham gia chương trình Vợ Chồng Son. Cặp này đẹp quá à. Đẹp á. Cảm ơn chú ạ. Hai đứa đẹp đôi lắm á. Cố gắng chăm sóc mối tình này nha. Cố gắng chăm sóc, nuôi dưỡng nó để nó phát triển và để đi đến một cái kết quả tốt đẹp nha. Hai đứa đều hiền như nhau vậy đó, dễ thương lắm. Những người lớn chúng ta có trách nhiệm là hãy hỗ trợ cho hai cháu làm sao để có thể đến với nhau được nha. Không, mà con yên, tức là cái cảm nhận của cô á, cô thấy cái bạn Đạt này á là một người rất là ấm áp, một người biết lo lắng chăm sóc cho cái người mà mình yêu. Nhất là nếu mà con là vợ nữa thì chắc chắn là như vậy. Đó là cái điều mà con rất là may mắn luôn á. Cái đó là cô nói nghiêm túc luôn. Con hãy thiết kế cho mình một cái bản vẽ nha, một cái dự án thật là kỹ càng trong tình yêu cho đến hôn nhân luôn. Bởi vì kỹ sư mà, con vẽ nên dự án đường điện cả công trình lớn còn làm được mà. Đây là một cái đường dây điện về tình yêu suốt cả một chặng đường, nó cũng phức tạp lắm. Hãy lên phương án đó, dự án đó để cho nó thật đẹp, để cho tình yêu luôn luôn sáng như những ngọn đèn ở trong cuộc sống rồi con nha. Cảm ơn chú ạ. Chưa nữa cưng, chưa còn hôn nữa. Cái hôn đầu tiên, cái hôn đầu tiên anh dành cho em, dành cho em. Vâng. Nắm tay có bác. Có bác. Không, con có biết không, cái đó là con hãy sống và làm việc theo hiến pháp và pháp luật. Đó, cái chương trình họ là nội quy là họ như vậy đó. Đạt nói với bác đi. Con chào bác ạ. Hôm nay đến với chương trình, con rất vui khi gặp em Hương ở đây. Cảm ơn bác đã đến chương trình cùng với em Hương ạ, là người đồng hành cùng với em Hương trong chương trình ngày hôm nay. Tính cách của em Hương thì con thấy là rất phù hợp với lại tính cách của con. Con chưa hứa trước được điều gì, nhưng mà bác chấp nhận cho con và em Hương sống chung với nhau thì con sẽ cố gắng hết sức làm tất cả để cho em Hương có một cuộc sống hạnh phúc và vui vẻ. Thì ở đây con xin phép bác. Giờ con xin phép bác cho con hôn lên má em Hương để thể hiện tình cảm của con dành cho em Hương bây giờ cũng như là mãi sau này ạ. Trời ơi. Trời ơi. Bất kỳ một bậc cha mẹ nào cũng mong muốn cái giây phút này cả. Đó là những tình yêu và những cảm xúc đến từ con tim. Nhìn vào mắt Đạt chúng ta đều thấy điều đó. Bây giờ thì con để Hương có muốn nói gì với dì không? Thấy dì rất là lo cho cháu. Cháu này là cháu, dì là em của mẹ đúng không? Đó. Dì ruột đó, dì với mẹ ruột rồi đó. Thì đó. Thì dì, con muốn nói gì với dì không? Dạ
Con hôm nay được gặp chị ở đây thì con rất là cảm ơn chị và gia đình đã đến, và con xin được con xin gọi là sẽ giống như là sẽ duy trì cái mối quan hệ này và trân trọng nó hết sức có thể. Dạ. Rồi. Dạ. Rung hai bé nó run rẩy. Rồi bây giờ tình yêu tiêu chí như thế nào? Tiêu chí của em về bạn gái thì là 3 V, 3 chữ V: duyên dáng, dịu dàng và dữ dội. Cái này nó mâu thuẫn gì ta? Duyên dáng, dịu dàng, dữ dội. Rất là phong cách, rất là xinh. Em tự giới thiệu về mình. Dạ em tên là Nguyên Thảo. Nguyên Thảo, Thảo năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ em 27 tuổi. Dạ. Rồi mình cứ đợi bạn trai của mình ra rồi mình sẽ chia sẻ ha. Dạ. Xin mời bạn trai. Gì cười dữ vậy anh Linh? Ủa là diễn viên hả? Dạ không. Không diễn xuất dữ quá ha. Ủa đi bán gì đây, sách lum gì hả? Dạ không. Đồ nghề của em. Đồ nghề hả? Bạn tên là gì? Em tên là Nam, Phạm Thành Nam. Làm nghề gì? Em là kỹ sư máy tính. Chị thấy em cầm cái gì vậy? Dạ em đem quà tới tặng cho hai anh chị. Thì quà này là do tay tính chính em tự làm luôn. Wow, tặng cho chị hả? Dạ cho chị với anh Quyền Linh luôn. Có quà anh Linh ơi, có quà, có quà. Có quà đúng không? Chị nào mới tặng? Dạ do tặng. Vậy mình tặng đi cho có hứng nói chuyện. Dạ. Dạ em tặng. Tôi không thích hối lộ nha. Anh Quyền Linh. Gì anh Quyền Linh đưa chị chi? Không, dạ của chị rồi của anh Quyền Linh em đâu qua bển tặng được. Vậy chút xíu nữa thì nào ảnh qua ảnh coi mặt á mình tặng ảnh. Dạ. Nha, rồi chị cảm ơn thôi em. chừng nào kết thúc đi tôi mới nhận. Không, tôi nhận trước, tôi có hứng thì tôi mới làm việc được chứ. Vậy em giới thiệu sơ về công việc của mình đi. Dạ em đang là chủ shop đồ da handmade. Vậy là chắc chắn cái này là đồ handmade rồi phải không? Dạ. Công việc có chiếm nhiều thời gian của em không? Dạ chiếm nhiều thời gian chị. Rồi có lúc thời gian nào rảnh rỗi để mà đi chơi rồi mình mới kiếm bạn trai rồi được chứ? Dạ có, nói chung là công việc của em là tự mình làm chủ bản thân của mình. Nhưng mà em thì thuộc dạng hơi mê việc đó, em làm tới khi nào xong thôi. Đẹp quá ha. Dạ. Rồi cửa hàng mình vậy là mình mở cửa từ mấy giờ đến mấy giờ? Dạ từ 8 giờ sáng đến 7 giờ tối chị. Hết rồi thời gian rồi. Giả tỷ có bạn trai thì mình sắp xếp làm sao? Mình giao cho nhân viên coi cửa hàng mình đi hẹn hò được không? Dạ được, dạ được. Được phải không? Dễ thương quá. Mình không thích ai mà có nhận quà khen quà kỳ. Hôm nay không có nhận quà cũng khen là ôi đẹp trai quá. Dễ thương. Dạ. Tính tình em rất là nghệ sĩ. Dạ. Nhìn tưởng đâu là họa sĩ. Dạ em giả danh nghệ sĩ thôi. Hả? Công việc chính của em là gì? Là lập trình viên á. Lập trình viên bao nhiêu lâu rồi? 10 năm. Ngồi máy tính suốt đúng không? Suốt ngày máy tính thôi. Lên mạng này kia chắc cũng tìm bạn gái trên mạng là nhiều lắm rồi đúng không? Dạ có tìm bạn gái trên mạng. Gặp chưa? Đó cái là cái người yêu đầu tiên của em làm quen trên mạng. Trên mạng? Dạ. Yêu nhau được mấy năm? Cũng được 5 năm. Quen nhau lâu quá rồi cái tình yêu nó phai nhạt, xong rồi bạn nói chia tay, xong cái nói vậy thì cảm ơn em. Chia thì chia. Vậy là cũng chưa yêu người ta rồi. Khi bạn nữ nói chia tay thì mình nói mình cũng phải quyến luyến. Không em lúc đó rất là khóc lóc rồi. Ủa sao vậy em? Năn nỉ này kia chứ, tìm hiểu lý do chứ. Khóc với anh. Hả? Có khóc. Có khóc không? Dạ có khóc. Bạn có thất tình sau đó không? Dạ thất đến giờ đó anh. Vậy còn Thảo thì sao? Mình đã có mối tình nào chưa? Dạ có chứ chị. Tụi em quen nhau lúc còn học sinh viên thì quen nhau được 4 năm. Xong rồi cái ra trường thì... Giống bên kia luôn hả? Đừng nói chia tay 4 năm luôn rồi nha. Dạ có khi nào gặp lại là người yêu cũ ngồi kia không? Rồi sao nữa? Dạ thì em chia tay bạn trai thì cũng được chắc cũng khoảng 3 năm rồi. Dạ. Rồi trong suốt 3 năm qua là mình không có tìm được một người nào cho mình nữa. Dạ. Em tự giới thiệu về mình một chút đi. Em thấy mình có những cái điểm mạnh nào rồi những điểm yếu nào? Dạ điểm mạnh của em là khéo tay với lại có óc thẩm mỹ một chút. Còn điểm yếu của em thì em bị bệnh lười. Bệnh lười là sao? Là có nghĩa là do là em mê việc quá nên việc nhà của em thì lười. Là vô nhà cửa bề bộn tùm lum. Dạ không, có nghĩa là em thì em sống tự lập hồi đó giờ. Thì hiện tại là em sống một mình em với em gái của em thì em cũng làm hết. Nhưng mà dạng như mình làm hết mà cái tư tưởng mình là lười. Cái quan điểm của em về tình yêu là như thế nào? Cái nhìn đầu tiên cũng quan trọng chị. Mình nhìn mình có cảm giác thì mình mới muốn tìm hiểu sâu hơn. Hiện tại bây giờ mình có đặt ra một cái tiêu chí để mình tìm một cái người yêu mới cho mình là như thế nào không? Cũng đơn giản lắm chị. Cần một người đàn ông chín chắn. Nói chung là đừng có khô khan quá, biết quan tâm chăm sóc bạn gái một chút.
Nhưng mà nhìn em như vậy chị không tin là em không có bạn trai thật sự luôn. Em rất là năng động, em rất là duyên dáng, model nữa mà giỏi nữa, thì tại sao mình không có bạn trai? Dạ em không biết nữa, cũng gặp đối tác nhiều, cũng gặp khách hàng nhiều, rồi người thân cũng làm mai. Mà không biết, hình như người ta không thích em. Ủa, lý do tại sao người ta không thích? Dạ em không biết, chứ em biết là em thoát ế rồi chị. Rất là xinh luôn anh Linh, mà không Được. hiểu tại sao mà lại là không có bạn Rồi trai. bạn Nam, lý do là tại sao ế? Cái công việc của em nó ít tiếp xúc với mọi người nhiều, chủ yếu là với máy móc, ít cơ hội gặp gỡ các bạn nữ. Rồi bây giờ tìm yêu tiêu chí như thế nào? Tiêu chí của em về bạn gái thì là 3 D, 3 chữ D: duyên dáng, dịu dàng và dữ dội. Cái này nó mâu thuẫn vậy ta? Duyên dáng, dịu dàng, dữ dội. Dạ. Bên đây mình có dữ dội gì không? Duyên dáng dịu dàng là thấy có rồi đó. Dạ dư luôn chị. Dư luôn. Ví dụ em thì sống độc lập từ nhỏ, cho nên là tính tình em quyết đoán lắm. Em thích làm gì thì em suy nghĩ kỹ rồi em làm, em ít khi nghe lời khuyên của ai hết. Trời ơi, rồi mai mốt có bạn trai mình muốn bất đồng quan điểm rồi mình không nghe bạn trai mình khuyên hả? Không thì ảnh phải thuyết phục được em. Thuyết phục có khó lắm không? Dạ thì có lý là mình nghe hả chị. Bạn có đặt ra cái mẫu người đàn ông của mình ngoài cái điều hồi nãy bạn nói về vóc dáng, ngoại hình hay là tính cách, có cái gì điều gì đặc biệt mà bạn cần có không? Cái người đàn ông của mình á, mà làm mình nể á, là dễ yêu lắm chị. Như thế nào mà mới nể? Làm cho em cảm thấy là em nhỏ bé bên cạnh ảnh. Em kiếm người nào bự bự á, thấy em nhỏ bé liền gì đâu. Căng à. Rồi có cái điểm gì em không thích ở cái người đàn ông không? Không thích là hút thuốc nè, với lại làm biếng. Sao có làm biếng không em? Em thì không làm biếng, hơi lười. Đó. Em có nghĩ rằng có một tình yêu sét đánh không? Có. Thế nào là sét đánh? Giống như là mình nhìn lần đầu tiên mình cảm thấy là nó rung động và mình giống như là thôi thúc mình muốn gặp lại người đó. Ví dụ Tình yêu sét đánh là nó không có bền vững, đôi khi là sét xong hết sét là thôi. Chỉ thoáng qua thôi đó. Em không nghĩ như vậy đâu. Cái sét đánh là nó là cái động lực đầu tiên để cho mình có cái cảm xúc mình đến với nhau nó dễ hơn. Và từ đó mình mới tạo được cái mối quan hệ lâu dài hơn. Em có bị sét đánh lần nào chưa? Dạ em bị đánh rồi. Đánh giữa đồng hay đâu? Dạ, đánh ở giữa công viên Đầm Sen. Thế còn bạn nữ mình thì sao? Hồi đó giờ em có gặp cái đối tượng nào mà em thấy rung động ở cái nhìn đầu tiên chưa? Dạ có chứ chị. Mình làm nghệ thuật mình yêu cái đẹp mà không có chứ. Rồi thường em thấy những cái mối quan hệ đó nó có những cảm xúc đó nó có lâu dài không? Nếu mà em trải qua thì là không. Mình thấy mình thích, nhưng mà sau khi tìm hiểu thì thấy tính tình anh không có hợp. Dạ. Có nghĩa là đầu tiên mình gặp thì mình vẫn bị sét đánh. Dạ. Nhưng mà sau đó là đánh xong rồi tỉnh rồi là thấy không có được. Cái quan điểm của hai bạn này có hơi khác nhau đó anh Linh. Bị sét đánh rồi hả? Đánh rồi. Dạ. Đánh ở đâu? Ở giữa đường hay giữa đồng? Dạ ở giữa đường. Anh bên kia rất là nghệ sĩ đó, em thấy sao? Phải kéo màn lên mới thấy được anh. Giờ mình có cái anh bên đó mà coi được, em ngồi em cứ mần mò suốt ngày cho chị nha. Giống như là em đang làm đồ handmade vậy chứ. Anh nên đi, anh bên đây em thích lắm rồi nè, anh ngồi anh cười hoài nè. Cho coi Dạ, đó chứ. dạ chị. Đâu xây lần sau lại coi. Dạ. Mũ đen này cũng ngộ à. Em cũng mới xuống tóc bớt đó. Ủa chứ hồi đó tới đâu lận? Dạ tới hơn vai này. Chi vậy? Dạ cho đỡ tình cắt tóc. Có chí không? Dạ không. Mấy ngày mới gội đầu một lần? Tuần 2-3 lần, khoảng có 3 lần. Tại vì người ta nói đâu cần gội nhiều hại tóc. Mà bây giờ hỏi nè, bán gì ạ? Dạ cái này là em gửi tặng. Tặng mà đợi nhắc nhở nữa, người ta tràn qua là phải tặng liền. Dạ, đây tặng. Thiệt chị ló đầu qua là em mới tặng được. Ló nãy giờ rồi. Cảm ơn nghe. Dạ, này của anh Quyền Linh. Cảm ơn em. Bây giờ mình cho hai bạn gặp nhau đi. Hai phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Dạ chào anh. Anh quà tặng em. Này anh tự làm. Dạ em cảm ơn anh. Dạ em cũng có quà tặng. Cảm ơn em. Dạ. Em có muốn hỏi gì anh không? Dạ bối rối quên hết. Có xét chưa? Rung rồi á. Xét nó đánh rung giờ quên hết trơn rồi. Dạ. Coi quà đi, coi anh ta tặng quà gì còn yêu hơn nữa. Em tặng trong đó một cặp. Nếu mà không được thì anh xài luôn cặp đó. Nếu được thì anh trả lại một cái. Trả lại cái. Này chắc trả lại em một cái đó. Em tặng thêm cái này là cái khung hình. Dạ em cảm ơn anh. Hy vọng là hình hai đứa mình sẽ trên này. Em cũng có quà tặng anh. Ủa sao nay ngày nay tặng quà hả ta? Dạ cho em gửi. Dạ. Cảm ơn em. Rồi có quà tốt rồi. Cái này anh tự làm hả Em anh? làm hả?
Còn Hoa? Hoa em cũng làm luôn. Thiệt không? Dạ. Cái kẹp đó ai làm? Cái kẹp mua. 1 phút rưỡi nữa, nào hết 30 giây tặng quà rồi, nhanh. Em có dự định kết hôn trong thời gian bao lâu? Tìm hiểu mà thấy được thì mình tiến tới thôi chứ không có cần phải thời gian không bao cần lâu. giới hạn đúng không? Dạ. Thôi cho em Cho gì? bấm chuông đi. Vô ngủ chút ra. 1. Thôi đêm. Đi ngủ đi. Ngày có 2 người sao? Em cứ để nửa tiếng có 2 người làm gì? 2. Thôi khỏi, đừng đếm nữa. 3. Thấy tròn cao dữ vậy. Đại gia chân dài. Được không? Ưng ý không? Dạ. Quá ưng mình xin ngồi. Ưng bụng không? Dạ em cao có 1m64, hôm nay em cố tình em mang đôi 10 phân là 1m74. Không vậy nó mới đại gia. Đứng ưỡn thẳng lên chút coi đã lùn với người ta rồi mà. Thả ta lại cái đi. Hai cái giống nhau. Lừa nữa. Trời ơi. Bây giờ là thay mặt cho chương trình tặng hai bạn một cái cặp vé đi xem phim. Dạ, cảm ơn chị. Rồi. Đấy thôi. Chứ em thì không có nghĩ là phải có chồng hay là không có chồng, em đơn giản. Được, suy nghĩ rất là tốt. Chào ha. em. Dạ chào chị. Trời ơi, có tập tạ không mà sao đô dữ vậy? Có đúng không? Dạ. Lúc trước em tới 100 kg là rồi mấy người mà người thì thích mập, người không thích mập, thì em mới nói có phương pháp nào không để mình giảm cái cũng có người bạn nó nói thôi mày đi tập gym đi thì có thể là cải thiện được, ví dụ là không có được giảm ký nó cũng hơi gọn là được xí. Em cũng nhờ người bạn động viên thì em cũng gắng tập được 3 năm thì em giảm được còn cũng được có 8-9 kg. Vậy Dạ hả? em động viên chị Dân đi em. Chị Dân dễ thương rồi, mập dễ thương, ai mập là dễ thương hết. Đúng không? Bây giờ Dạ. chị hỏi thiệt em là em có thích những người phụ nữ tròn trịa phúc hậu như vậy không? Em thì đơn giản lắm, nói chung là biết thương yêu và biết nhường nhịn và biết lo lắng cho cuộc sống hai người gắn kết là được, qua mập xấu không quan trọng. Em là Mập cho mình nó chắc thôi. Mập ok đúng không? Dạ tại vì em từng trải qua cái lúc mà em mập mà em biết mà cái đó cảm nhận ra cái đó mình hơi bị thiệt thòi. Nhưng mà em thì không nghĩ là phụ nữ là hay là ốm hay là mập không quan trọng nhất là em thấy là phụ nữ là được rồi. Là theo. Rồi, vô tim của chị luôn. Rồi, mời bạn trai giới thiệu về mình. Dạ em tên là Nguyễn Tiến Phước. Hôm nay em 38 tuổi. Quê quán Cần Thơ. Làm việc ở Sài Gòn. Phước 38 tuổi, Dạ. quê Cần Thơ. Dạ. Làm Sài Gòn mà làm gì Phước? Dạ làm tài xế nuôi vịt. Tài xế lái xe gì? Dạ lái xe sắt thép xây dựng của Villa Kiwel. Vậy là xe gọi là xe công đó đúng không? Xe tải bự đúng không? Xe 3 tấn rưỡi anh Linh. À. Rồi Phước 38 tuổi, quê Em. Cần Thơ, làm thành phố Hồ Chí Minh, lái xe. Còn em? Dạ xin chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh và chào anh bên kia cùng quý vị khán giả. Em là Nguyễn Thị Phương An. Em năm nay 31 tuổi. Em là chuyên viên của làm tại Sở Khoa học Công nghệ Long An ạ. Dạ. Sở Khoa học Công nghệ Long An. Dạ. Hôm nay thì tới với chương trình đó thì em cũng có một món quà nhỏ để tặng chị Hồng Vân. Ồ, đây cái này là tặng chị hả? chính tay em hôm qua em mới làm hôm qua để dành tặng cho chị ạ. Ồ, trời ơi chị cảm ơn em. Dạ. Cưng quá vậy. Rồi Dạ. cảm ơn em rất nhiều. Dạ. Tự tay đó hả? Dạ tự tay em làm ạ. Nhớ chia Linh với nhau Vân. Nè. Cho lẫn sợi Chia dây làm sao? cũng được. Chia Cho làm sao? Sợi dây đó. Càng ngày càng ấy à. Rồi. Mà em bây giờ mình nói một chút xíu điểm mạnh điểm yếu cho đàn gái biết đi. Dạ, điểm mạnh của em là biết nấu ăn, biết quan tâm với mọi người, nhất là bạn gái. Điểm yếu của em là hơi nóng tánh với hơi ăn nhiều. Giống anh quá. Nóng tánh với ăn nhiều hả? Giống y Nóng- chang anh luôn. Nóng Hơi cỡ nóng tánh nào? ăn nhiều. Dạ. Nóng cỡ nào cưng? Lúc mà cưng nổi Dạ, cưng điên nhất là làm gì? Nóng là có nghĩa là như trong công việc, ví dụ nhiều khi mà mình thấy công việc nó căng thẳng mà có người căng thẳng hơn mình thì mình nói giải thích người ta không hiểu, thì nhiều khi mình hơi lớn tiếng người ta một xí rồi mình thấy người ta hơi biết cái gì, hơi biết cái mình nóng thì người ta nhịn đó, thì mình im luôn. Còn người ta cự thì mình chơi luôn. thấy quá thì mình thôi rút lui cho chắc ăn.
Im luôn, coi như mình Dạ. không có cự lại luôn. Dạ. Ồ, vậy cũng lành tính chứ đâu có nóng tính đâu ta. Dạ tại hơi nóng thôi chị. Hơi nóng không? Rồi thích ăn, thèm ăn là sao? Em thích ăn là Dạ sao? nhiều khi á em mà buồn á là em ăn nhiều lắm. Cái tật em xấu vậy đó, ăn nhiều rồi chừng nào ăn chừng nào hết, cơn ghiền rồi ra em nghỉ ăn à. Chị Vân chị không có buồn, chỉ vui buồn gì chứ cũng ăn hết trơn á. Ôi ôi chứ tôi ăn mà thua Linh à. Trời ơi tôi nói thiệt á, cái người mà ăn nhiều hơn á là Linh đó. Mà tại vì trời thương Linh, cái cơ địa nó không có mập thôi. Nói nghe nè, em thích những người ăn nhiều không? Dạ em thích người ăn nhiều tại vì giống em mà chị. Vậy á hả? Dạ. Rồi đâu để bây giờ mình nói về mình coi. Dạ em thì điểm mạnh của em thì em là một người thích hợp với công tác xã hội, khéo tay nữa nè. Dạ em rất là thích làm những cái mà gọi là tự tay mình để gửi tặng đến người thân. Nhưng mà những cái gì mà em thích thì em sẽ quyết tâm làm, nhưng mà những cái gì em không thích rồi là không có ai ép em làm được hết. Em thì thích ăn nhưng mà em ăn có chọn lọc, chứ em có nghĩa là giống như buffet vậy đó, em ăn mọi thứ ít nhưng mà em ăn hoài luôn, có thể suốt ngày em ăn từ sáng cho tới tối luôn cũng được nữa. Nhưng mà em cũng thích ăn đúng không? Nhưng mà em không ăn nhiều. Dạ. Nhưng mà khẩu vị của em thì giống như người Bắc vậy á. Còn anh thích ăn là anh về đội của em được rồi anh. Còn điểm yếu của em thì em hơi bị lười nhác tí, là có nghĩa là em là con một cho nên là những cái công việc nhà thì cũng hơi nhát. Nhưng mà được cái thì em thích chăm sóc người thân, chăm sóc những cái người mà em cảm thấy thân thiết, và em là một người sống tình cảm. Dạ. Nhưng mà anh hồi nãy anh nói là anh nóng tính, em về em không biết là em với anh sao nữa, tại vì em cũng bản thân em cũng nóng tính. Như Em nóng cũng tánh nóng tính á, luôn. Dạ. nóng tánh là cũng như là trong công việc, còn ngoài hết công việc á là anh rất hiền. Nhưng mà nhất là phụ nữ là em yên tâm đi, anh là lúc nào là anh phụ nữ là anh thích nhất, tại vì phụ nữ là hiền. Các người đàn ông suy nghĩ như thế nào thì anh không biết, còn riêng bản thân anh thấy là phụ nữ là người nào, nếu mà là phụ nữ là anh rất là thương. Phụ nữ hiền lắm hả? Dạ không, phụ nữ nhiều người tại mình không chọc người ta đâu có nóng đâu cho anh. Mình chọc người ta đó, tại mình chọc là do cái miệng mình chọc người ta, bản thân mình chuốc lấy hết á. Phụ nữ mà chọc đi rồi biết. Dạ em biết mà, phụ nữ là lúc nào cũng phải chiều chuộng, hơi cưng chịu xí chứ không sao, mình nhịn và cho nó yên chứ đàn ông hơn thua phụ nữ không tốt anh ơi. Anh cưng người yêu dữ không anh? Dạ anh á em. Dạ. Anh thì nói chung thì ba mấy năm nay anh cũng muốn tìm một mối tình, đang kiếm một người đi hết cuộc đời, là dĩ nhiên là anh là chắc chắn là phụ nữ là anh là lúc nào cũng là cưng rồi đó. Nhưng mà chưa có cơ hội, không biết sao đây. Nhưng mà sao anh cưng vậy rồi mà ba mấy năm anh vẫn còn. Tại vì lúc trước á, thì anh cũng có một mối tình là ở dưới quê. Dạ. Do vật chất gia đình anh cũng nói chung là cũng chưa có để lo cho người ta được, rồi người ta cũng đi lấy chồng, rồi anh cũng để cho lấy chồng. Rồi từ đó giờ anh đó là cái quan niệm anh là rất là phấn đấu, là có nghĩa là anh đi làm, ví dụ là mình nhắm mình lo cho người phụ nữ được là mình nên lập gia đình. Tại vì người đàn ông mà ví dụ mà trụ cột gia đình mà mình không lo được phụ nữ là cũng thiệt thòi cho phụ nữ. Hay quá. Câu này hay đó. Vậy là có một mối tình thôi hả? Dạ. Rồi một mối tình duy nhất đó thôi. Chia tay mối tình đó bao lâu rồi? Dạ chia tay mối tình nó cũng năm nay cũng mười mấy năm. Mười mấy năm rồi? Dạ. Mà không có quen mối tình nào khác nữa? Không, tại vì công việc của em á thì nói chung thì cũng em thì lên Sài Gòn thì em đang quyết tâm là lập nghiệp. Ví dụ mình sau này em kiếm một ví dụ mà mình có duyên rồi mình làm mà mình thấy có ổn định công việc rồi mình sẽ kiếm duyên sau. Cái đó là công việc thì tiền bạc thì ai cũng cần, nhưng mà em cũng cố gắng mình, cho dù người đàn ông nó cực cỡ nào mình phải kiếm mình để cho phụ nữ nó khỏe khoắn hơn. Nhưng mà giờ đủ tiền lo cho phụ nữ chưa? Dạ thì cũng không có nhiều cũng không có ít, nhưng mà có thể là bản thân em là chắc có thể là lo được cho phụ nữ. Lo được phụ nữ rồi hả? Ok đúng không? Dạ. Rồi vậy khỏe. Còn em sao? Tình duyên sao nè? Dạ thì thật ra thì em từng trải qua một đời chồng rồi. Em kết hôn năm em 25 tuổi. Nhưng mà do hoàn cảnh là em là con một cho nên là em ở bên Long An, còn chồng em ở bên Bến Tre. Rồi nhiều vấn đề xảy ra, rồi hai đứa em dẫn đến là không có thể tiếp tục được nữa. Rồi sau khi mà ly hôn á, thì
Thật ra thì em cũng có tìm hiểu ba mối tình, nhưng mà em kiểu giống như em là một người sống thiên về tình cảm, em đặt nặng tình cảm nên cũng người ta cũng dựa vào cái điểm yếu đó của mình mà người ta gạt mình. Dạ, cho nên là cũng không đi tới đâu. Nhưng mà hôm nay á, đi lên chương trình đó thì mấy chị bạn trong hội bạn thân của em á, thì cũng nói là quyết tâm là nay lên đây dạ em không tìm người yêu, em tìm chồng. Chồng ơi anh ở đâu, em đang ở đây nè. Nhưng mà chị hỏi này chút xíu là em đã có con chưa? Dạ em chưa có con. Chưa có đúng không? Vậy là cũng lỡ ha. Rồi em trai cảm nhận thế nào khi cô gái kia đã lỡ một lần đò? Nói chung thì mình trên đời này không có gì mà suôn sẻ, cái đường nào mà cũng không suôn sẻ. Mình quan trọng nhất là cái em thì đàn ông thì em không có tính toán gì cái ví dụ mà có gia đình thì cái đó là cái nỗi khổ, không ai muốn vậy. Nhưng mà bản thân người đàn ông là nếu mà mình là em là không bao giờ nghĩ tới có gia đình hay là không gia đình không có quan trọng, là miễn sao mà cái quá khứ mình gác bỏ qua, mình tính cái tương lai hiện thực tế thôi. Chứ em thì không có nghĩ là phải có chồng hay là không có chồng, em đơn giản quá. Được, suy nghĩ rất là tốt. Chào em. Dạ chào chị. Trời ơi, có tập tạ không mà sao đô dữ vậy? Có đúng không? Dạ. Lúc trước em tới 100 kg là mấy người mà người thì thích mập, người không thích mập, thì em mới nói có phương pháp nào không để mình giảm cái cũng có người bạn nói thôi mày đi tập gym đi thì có thể là cải thiện được, ví dụ là không có được giảm ký nó cũng hơi gọn là được xí. Em cũng nhờ người bạn động viên, rồi em cũng gán tập được 3 năm thì em giảm được còn cũng được có 8-9 kg. Vậy dạ. hả? Em động viên chị Dân đi em. Chị Dân dễ thương rồi, mập dễ thương, ai mập là dễ thương hết, đúng không? Bây giờ dạ. Chị hỏi thiệt em nè, em có thích những người phụ nữ tròn trịa phúc hậu như vậy không? Em thì đơn giản lắm, nói chung là biết thương yêu và biết nhường nhịn và biết lo lắng cuộc sống hai người gắn kết là được, qua mập xấu không quan trọng. Em mập là cho nó chắc thôi. Mập ok đúng không? Dạ tại vì em từng trải qua cái lúc mà em mập mà em biết mà cái đó cảm nhận ra cái đó mình hơi bị thiệt thòi. Nhưng mà em thì không có nghĩ là phụ nữ là hay là ốm hay là mập không quan trọng, quan trọng nhất là em thấy là thương phụ nữ là được rồi, là Đúng em rồi. thương rồi. Tại vì em biết không, anh Linh á, là vợ của anh ốm quá. Dạ. Ốm đi rồi cái anh nhìn ai cũng thấy người ta mập hết trơn á. Dạ. Nhưng thực sự người ta cũng vừa người chứ cũng đâu có mập gì đâu. Tập cho nó chắc lại thôi. Tôi nói cho ông nghe, tôi thịt nạc dăm không đó. Tôi nói cho ông biết á, giờ tập kiểu gì giờ. Nói nghe nè, dạ. Chị nói giỡn thôi. Nhưng mà em thực lòng á, ví dụ như em mơ ước là cái một nửa kia của em sẽ là người như thế nào? Mơ ước nửa của em á, thì cũng đơn giản lắm, là biết chuyện và biết thương yêu người lớn, biết tôn trọng người lớn, không có cần phải ngoại hình. Dạ không cần ngoại hình, cũng nói chung là nhan giản sắc. dị lắm. Nhan sắc thì cũng bình thường thôi cũng được, không quan trọng với nhan sắc. Con đây một. chỉ cần tình yêu thôi. Dạ. Con một. Dạ nếu mà con một thì cũng không sao, tại vì em thì cũng quan niệm em là tự lập, mà nói chung là miễn mà sống đâu hạnh phúc là được rồi, không có quan trọng là phải. Tại vì con một đâu có đi dạ. đâu được đâu. Dạ. Phải ở nhà phụng dưỡng cha mẹ. Dạ. Thì em nghĩ sao về điều này? Nói chung là nếu ví dụ mà cha mẹ đi. Bên nào cũng là cha mẹ, nếu mà tạo mình ra là mình phải người lớn, là lúc nào mình phải tôn trọng và kính nể, không có nên cha mẹ chỉ có một thôi đúng không? Không nên phải bên này bên kia. Em là người lớn, là bên nào em cũng là đặt lên vấn đề là mình phải phụng dưỡng người lớn. Dạ. Mà vừa rồi em nghe bạn nữ bên đây tâm sự về cái cuộc đời của bạn á, như vậy dạ. Thì em có e ngại điều gì dạ không e ngại, cái đó là em, cái đó là mình không nên. Nếu mà hai người tìm hiểu là quá khứ là mình gác qua bỏ quên đi chị, mình phải thương người ta hơn. Dạ, tại vì là phụ nữ nó đúng rồi. nó trải qua khổ lắm. Dạ, bạn này nãy giờ chia sẻ bạn ấy rất là chân thành luôn á. Thì tôi có nói gì tốt đâu. Lắm. Tôi nói đàn trai là tôi là số 1 thấy rồi là đó. tôi quá ưng gia đình bên đàn trai rồi tôi đó. Tôi còn ưng đàn trai đừng nói chi ai đó. Thì đó thì bây giờ đó ông coi bên đàn gái tôi làm sao nè. Đàn trai sao cũng được hết trơn á, miễn là phụ nữ được rồi. Đâu xích qua tôi coi đàn gái coi. Đó tôi móc áo tôi luôn rồi nè. Dạ. Rồi. Dạ chào anh Nguyên Linh. Dạ thấy hai chị em như nhau. Đồng màu đúng đồng tim chất luôn. Hai chị em tôi đúng một tim luôn. Đồng màu đồng chất. Dạ. Được đó.
Nếu hai người hợp Xứng không nhau. anh? Xứng không anh? Xứng đó. Dạ xứng là được rồi. Không, bây giờ nói thật sự là học bấm không quan trọng hết trơn. Quan trọng đây người ta tập nó còn xuống nữa mà. Ha. Nhưng mà bây giờ á, nếu như bây giờ bên đây với bên kia đồng ý thì khoảng bao lâu em có thể cho bên đây bước tới? Dạ bước liền luôn đi anh. Bước liền hả? Dạ bước liền. Mở cái rào Anh cũng muốn bước mà cái gào nó cản em ơi. Xong rồi cái gào cản là em qua hốt liền á. Hốt liền được luôn. Dạ, vậy bước khỏe liền rồi. đi. Có về làm rễ không? Được không? Dạ em thật sự ra thì một trong những tiêu chí của em là sẽ một là có, nếu mà có khả năng á thì hai vợ chồng sẽ ra riêng nhưng mà cũng ở gần ba mẹ bên em, tại vì hoặc là sẽ ở rể bên nhà em, tại vì nhà em thì cũng hơi neo chí. Em ở với ai? Dạ em ở với ba mẹ. Ở ba đâu? mẹ em là dạ ở Long An, ba mẹ em là công an về hưu. Huyện nào? Dạ ở ngay tỉnh, ở ngay thành phố Tân An. Thành phố Tân An hả? Dạ đúng rồi. Ồ vậy khỏe rồi, sát bên thành phố Sài Gòn đây mà. Dạ đúng hả? rồi. Rào mà ảnh còn leo qua được, mà Sài Gòn sao ảnh đi không được anh? Đúng dạ. rồi. Vậy thì ảnh là có thể về đó ở rể được ha. Nhà có hai ba mẹ em thôi đúng không? Dạ, với em đúng thôi. rồi. Đúng Dạ, rồi. Ba mẹ nhiêu tuổi rồi? Dạ mẹ em thì 56, ba em thì 66. Vậy Ồ, được rồi. vậy là ông bà còn trẻ. Ảnh về làm trụ cột trong nhà ha. Sửa lại mái nhà, điện nước cái gì anh lo hết. Mình khỏe lắm. Ảnh lo cho em là được rồi. Lo hết luôn. Nhưng mà em á, em thích bạn trai sao? Cái mẫu bạn trai của em. Mẫu bạn trai của em thì cũng đơn giản lắm. Cái điều đầu tiên là sẽ chấp nhận là ở rể. Cái điều thứ hai là không phải con một. Dạ tại vì em là con một rồi, cho nên là nếu mà con một nữa thì không thể ở rể được. Dạ cái điều thứ ba thì cũng là cao hơn em một tí xíu. Dạ em không thích người hút thuốc và xăm mình, nhưng mà nhậu thì được. Dạ em nhậu với em là được, còn nhậu với người khác là không được nha. Nhậu đế gò đen ha. Anh ơi anh nhậu được không anh? Anh nhậu được em. Dạ Long An nổi tiếng là đế gò đen đó anh. Anh thì đế nào cũng được mà miễn sao xỉn là được rồi. Anh uống được nhiều không anh? Anh thì uống bia thì anh uống được chắc cỡ 6 lon, còn rượu đi chắc nghe nó rượu gò đen rồi cũng mạnh lắm, chắc anh uống chắc được xị á. Dạ vậy được rồi. Dạ em thì cũng sơ sơ khoảng 10 tới 15 chai. Trời ơi. Em yên tâm đi, em uống đi, anh đưa em về không sao đâu. Dạ được rồi. Rồi hôm nay em đi với hai em gái? Dạ hôm nay em đi chung với lại chị đồng nghiệp của em ạ. Chào chị. Xin chào anh Quyền Linh, chị Hồng Vân, chào em trai và quý vị khán giả. Em là chị bạn đồng nghiệp với Xuân An. Thì Xuân An quen biết với Xuân An thì cũng 6-7 năm rồi. Thì em ấy thì vui vẻ, hòa đồng, tính tình cũng tốt lắm. Nhưng mà đôi khi thì cũng tính trẻ con, có khi nóng giận rồi bốc đồng. Chứ thì bản thân tôi rất là tốt. Còn em trai bên đây thì theo em tin nhảy từ nãy giờ thì thấy em trai cũng hiền lành, chững chạc. Đây, hai em cho cơ hội tìm hiểu nhau. Dạ chững lắm không chị? Cũng tạm tạm. Dạ ok á. Thấy hiền. Rồi bạn trai bển đi với ai? Dạ em đi với chị em. Chị ruột hả? Dạ chị họ. Chị họ. Dạ em xin chào chị Hồng Vân và anh Quyền Linh. Chào em. Dạ, em là chị họ của Phước. Dạ. Em đến chương trình cũng muốn theo ủng hộ em đó, tìm một người bạn. Dạ. Tính của em Phước thì cũng hiền lắm, hơi cọc tính tí thôi. Dạ. Thấy nhắn nhủ không? Bên đàn gái sao? Dạ em thấy thì theo chị thì bên đàn gái nhìn thì cũng được, tính cũng được đó, mũm mĩm dễ thương, mũm mĩm mà dễ thương. Nhưng mà nhậu thì cũng được, cho nên là quá được luôn á. Nên là cũng hợp với em. Chị thấy là hai đứa cũng được đó. Cảm ơn chị. Dạ. Rồi thôi bây giờ em ai cũng lớn hết rồi ha. Mình mở rào hai bên gặp mặt đi, rồi cái được cái bấm nút cái mình tiến tới luôn. Đúng rồi. Rồi ngày mai về quê rước em gọi là về Vinh luôn. Cần Thơ với Long An cùng chung quê luôn. Mở rào miền Tây. Đó. Bắt đầu đi em. Chào anh. Dạ.
Đứng lên nhận quà. Đến tới chương trình đó thì em có 2 món quà tặng cho anh. Em được biết là anh không còn mẹ, thì đây là một cái món quà mà em muốn gửi tới cho ba của anh. Tại vì người ơi làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì ai anh nên người tài ba, nhớ công người sinh thành, vì ai mà có anh. Tiếp tục đây. Rồi. Còn cái món quà thứ hai á là em món quà thứ hai nữa đấy. Muốn gửi tặng anh lên. Đây là một cây sen đá. Thì sen đá thì nó tượng trưng cho một cái nghị lực vươn lên từ những cái khó khăn nhất. Và cây sen đá này thì nó có 2 cái vòi hoa, thì em nghĩ đây là tượng trưng cho anh và đây là tượng trưng cho em. 2 cây này quấn nhau vậy thì thôi anh về với em đi cho rồi. Em tặng anh ạ. Anh cũng có món quà tặng em. Dạ. Món quà này là chính tay anh làm. Dạ. Mở ra luôn đi cưng. Dạ. Dạ cảm ơn anh. Trời ơi em đói bụng từ chiều tới giờ luôn á chị. Ồ, là chính tay của em làm á hả? Bữa này ở dưới quê ba gửi lên cho anh. Dạ em cảm ơn ạ. Dạ em cảm ơn bác ạ. Được đó, ăn bưởi được đó em, đừng ăn gì khác. Dạ. Thôi, quà cấp đã xong, thủ tục đã xong, bắt đầu mình trò chuyện. Dạ. Anh thích phụ nữ, anh quý phụ nữ, nhưng mà khi có em rồi thì anh quý mình em thôi, đừng quý phụ nữ nữa nha anh nha. Thì có một là đủ rồi, mình nhiều quá người ta nói mình tham, mà tham nhiều khi mình không được gì hết. Mà anh có bản chất anh là có cái là trung tình. Dạ. Cũng hơi nhút nhát. Anh thấy em sao? Em thì cũng bình thường. Đối với anh thì người bình thường thì anh có cảm tình nhiều hơn. Tại vì anh có lúc mà anh có tham gia chương trình đó, thì anh cũng có nói là mập hay là ốm không quan trọng, quan trọng nhất là cái tấm lòng và cái tâm hồn thôi, chứ vẽ hình ngoài cũng không quan trọng với anh. Dạ. Tại đôi khi em ở trong môi trường công tác là nhà nước, mà em là bên ban chấp hành đoàn thanh niên và công đoàn của cơ quan, cho nên là em cũng hơi hoạt bát. Nhiều khi thì cũng hơi trẻ con một tí, nhưng mà thí dụ như anh chịu khó dỗ em là được. Còn nóng tính thì thật ra thì ai cũng nóng tính hết, ngay cả bản thân em trong công việc thì em cũng rất là nóng tính. Nhưng mà thí dụ như em nóng anh nguội, anh nóng em nguội, 2 đứa mình cùng nguội càng tốt. Mà nếu mà em mà nóng á, thì anh biết tính em nóng á, thì anh cứ nhường nhịn hết. Dạ. Những lúc mà anh nóng nhiều khi anh có quá lời, thì cái lúc mà ấy thì em nói thì anh sẽ sửa hà. Dạ. Tại vì tánh anh thì nóng thì có nóng, nhưng mà cái nhiều khi nóng lỡ lời á, thì tỉnh rồi hết nóng á. Dạ. Thì nói là anh quyết điểm là anh sai là anh nhận lời thôi, chứ không có xin lỗi thôi, chứ không có hơi eo hẹp, không có tính kỹ đâu. Công việc của anh thì có thường ngày có bận lắm không anh? Nói chung về công việc của anh á, thì bên chạy xe thì giao hàng thì nhiều khi có bữa thì có hàng, không có bữa thì có khi làm suốt, có khi làm cũng có 12 giờ khuya đi xa để giao hàng. Đó cũng bên anh thì bên nhà phân phối sắt thép xây dựng của bên thép Nhật này nè. Dạ. Phân phối cho các đại lý như thầu hay là nói chung là đâu có công trình là kêu bên hàng bên anh là anh điều trả hết. Rồi nếu mà 2 đứa mình quen nhau á, rồi sao anh? Thì tại chủ nhật anh được nghỉ mà. Dạ em thứ bảy chủ nhật em cũng được nghỉ. Thì đó, thì đây cũng gần rồi anh. Nói chung thì anh đường xa mấy anh không sợ, mà sợ nhất là em không thương anh thôi. Dạ, tại vì hiện tại thì em đang học chương trình thạc sĩ cũng sắp xong rồi, thì khoảng chừng 3 tháng nữa thì em sẽ xong chương trình, thì là tới lúc đó thì cũng có nhiều thời gian hơn. Nhưng mà nếu như mà anh thương em rồi thì cách mấy chắc anh cũng qua được ha anh ha. Được. Dạ, còn câu cuối cùng em muốn hỏi là bấm nút đi anh. Anh còn gì hỏi em không anh? Anh không có còn gì hỏi, mình thấy là được rồi. Được rồi ha. Dạ. Em có muốn hát bài gì tặng cho bạn không?
nhiều khi em hát cũng được mà sợ hơi gung, không biết hát được không? Kệ nó, được nhiêu hay nhiêu. Nào nếu mà em hát gì hơi không khó nghe thì cũng gắng nghe giùm em nha. Rồi, đứng lên cái bên hát coi. Em đứng lên nghe anh ấy hát. Vì sao anh nhớ em thế này? Trời ơi, chưa gì đã nhớ rồi. Nhớ đông đầy trong lòng mắt. Buổi chiều còn gặp nhau đây mà đêm đã nhớ như vậy. Em hỡi em có hiểu có hay, tình anh như núi cao biển rộng. Ẩm lên thôi. Em quên anh thấy sức khỏe em khỏe rồi, ẩm cổ nổi không? Dạ nổi. Thử cái coi. Thôi đừng không ẩm. được Thôi ngại. Không có gì đâu ngại, ẩm thử coi. Dạ thôi em ngại. Dạ thôi để tụi em ẩm riêng đi anh. Dạ em ẩm rồi riêng em gái hát tặng nó đi. Dạ. Nắm tay em thật chặt, giữ tay em thật lâu, nói với nhau một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường. Nếu cho tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì anh ơi xin anh hãy cứ tin em nha. Dạ rồi. Anh dễ tin lắm. Dạ. Rồi đó, bây giờ thấy đến thời khắc mà các bạn để tay nút bấm đi đó. Thấy cặp này cũng họ ổn rồi đó. Đây nè, nút bấm đây nè. Về là về Long An, về Tân An. Chuẩn bị đếm luôn. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi vô. Ngon lành luôn. Ngon lành liền. Ôm nhau luôn. Đó, ôm nhau đó. Trời ơi hợp. Hai người cũng hợp lắm nha. Đó. Hợp không anh? Hả? Hợp. Hợp không? Dạ. Em là năng động ha. Dạ. Em là cũng có bằng cấp, có đầy đủ và cái sự giao tiếp uy tín xã hội. Dạ. Bạn này hiền, có một mình đuổi thủi thôi, cũng cô đơn lắm. Dạ. Thôi hay về Tân An ở luôn, rồi có gì bạn sắp xếp vô công đoàn chở hàng ở trong công đoàn hay chở đồ đó cũng được ha. Được á. Dạ. Được á. Bây giờ nè, em hứa gì với cơ quan của bà xã tương lai với gia đình hai bên đi. Dạ em cũng không có ít nói, còn biết nói gì em nói thật sự là hôm nay em vui lắm, mà em sẽ cố gắng là những gì mà tốt đẹp nhất là em dành cho phụ nữ, hay là dành cho vợ em. Trời ơi. Rồi xác nhận luôn rồi, xác nhận luôn rồi. Luôn. Bên kia hôn lại luôn. Ôm chặt cái coi, ôm thật chặt, không biết coi cho đã coi. Trời đất ơi. Để nguyên để tôi chụp tấm hình này. Để nguyên. Tấm này để hình bìa rồi. Đừng đứng vô lộn. Thì đây nè, tôi né rồi. Rồi xong. Nói chung á, hai người dễ thương lắm á. Đám cưới mới mời nha, gần Tân An sát bên luôn á ha. Rồi bây giờ thì chúng tôi sẽ có những món quà dành cho hai bạn. Sản phẩm Ambity ha. Đi ra chợ thấy sản phẩm nước rửa chén, nước rửa tay, nước lau sàn, nước giặt xả của anh Quyền Linh đó nha. Dạ. Mua ủng hộ nha. Dạ rồi. Nếu hai bạn đăng ký kết hôn, các bạn sẽ được sử dụng miễn phí 1 năm luôn. Dạ. 1 năm luôn nha. 1 năm miễn phí. Còn này là quà của riêng em nè. Bộ son môi Eureka của Nhật Bản do thép Vina QA tặng riêng cho em. Còn đây nếu như tụi em đăng ký kết hôn thì sẽ có món quà tiền mặt trị giá là 20 triệu đồng của thép Vina QA là quà cưới của tụi em. Dạ rồi em cảm ơn ạ. Đây Cặp là này chắc chắn lấy 20 triệu rồi. mắc he, chuyên uống mọc tóc, ngăn ngừa rụng tóc, gửi tặng cho hai em. Dạ rồi em cảm ơn. Rồi xách cái này luôn. Bây giờ nhiều quá rồi, chút xíu nữa xuống nè. Sen đá, rồi cái gì đó dành cho ba mẹ, thấy không? Ta gửi tặng rồi. ba mẹ dưới Cần Thơ luôn, thấy chưa? Cảm ơn em về cái nón nha, nón đẹp quá à. Về Cần Thơ, xong rồi về Long An, trên đường đi luôn, quốc lộ 1 thẳng tiến. Dạ, Cần Thơ cách Long An có 2 tiếng rưỡi thôi. Em Không đi có phượt đâu, hoài làm gì tới. Em đi phượt xe máy hoài Sắp nửa đường cao tốc xong rồi, không bao giờ quá 2 tiếng, yên tâm. Rồi, thôi chúc các bạn hạnh phúc nè, đi tôi cầm giùm chứ giờ sao cầm. Từ nắm tay bạn gái, đừng có buông bạn gái ra, nắm tay em thật chặt vô. Về. Về hai người nhớ tập thể dục nha.